안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 네, 오늘은 굉장히 날이 화창하네요. Ngày hôm nay thì rất là 맑네요. rất, 밝고. rất là trong sáng à. 어제는 하루 종일 날이 구름이 껴 있어가지고 Còn nguyên ngày hôm qua là mây mù răng đầy trời ạ. 네, 날이 밝으니까 기분도 밝아지는 것 Hôm 같습니다. nay trời cũng rất là sáng nên tâm trạng cũng tươi mới ạ. 네, 잠깐 같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 우리를 사랑하시는 아버지 하나님 너무나 Chúng 감사드립니다. con thực sự dâng lời cảm tạ Đức Trời là Cha yêu thương chúng con. 저희에게 감당할 수 없는 은혜를 주시고 영원한 생명을 주셨습니다. Chúa đã ban cho chúng con ân điển chúng con không thể nào gánh vác được và ban cho chúng con sự sống đời đời. 우리가 주님의 은혜를 받은 자로서 이 은혜를 늘 생각하고 또 감사하며 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa ngài giúp đỡ để cho chúng con những người đã nhận được ân điển này có thể sống xứng đáng với ân điển mình đã nhận. 말씀을 통해서 또 교제를 통해서 주님의 사랑을 늘 일깨워 주시고 Xin Chúa luôn làm thức tỉnh tình yêu thương của Chúa thông qua lời của Chúa và sự thông công. 또 어려울 때 또 고난 중에 있을 때에도 하나님 함께 해 주셔서 우리가 주님의 위로를 느낄 수 있도록 도와주시옵소서. Và dù trong lúc khổ nạn thì nguyện xin Chúa ngài cũng luôn ở cùng với chúng con. 모든 일 안에 하나님의 뜻이 있음을 우리가 알고 있습니다. Chúng con được biết rằng trong mọi việc thì đều có ý muốn của Chúa. 주님의 뜻에 집중할 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ cho chúng con có thể tập trung vào ý muốn của ngài. 주님의 뜻에 순종할 수 있도록 도와주시기 Xin Chúa 원합니다. cũng giúp đỡ cho chúng con vâng phục ý muốn của Chúa. 주님 저희들에게 주님의 일을 할 수 있는 시간과 또 여건을 주셨습니다. Chúa đã ban cho chúng con thời gian và điều kiện để có thể làm vì Chúa. 항상 주의 뜻이 무엇인지 이해하고 주의 뜻을 이뤄갈 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con luôn hiểu ý muốn của Chúa là gì và làm theo điều đó. 우리에게 맡기신 너무나 중요한 사명, 복음 전하는 일을 우리가 함께 할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể cùng làm việc trong công việc rất quý báu đó là truyền giao tin lành. 하계 수양회가 13일 남았습니다. Bây giờ chỉ còn 13 ngày nữa đến hội tu dưỡng mùa hè. 주님 남은 시간 또 전도할 영혼들 찾아보고 Nguyện xin Chúa giúp đỡ trong thời gian còn lại chúng con có thể tìm kiếm những linh hồn truyền giảng. 또 하나님의 귀한 복음을 우리가 전할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể truyền giao tin lành quý báu của Chúa. 예수님 이름으로 Chúng con thành 기도드렸습니다. kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 아멘. 열왕기하를 Chúng ta 찾아보겠습니다. cùng mở sách Các Vua 2 ạ. 열왕기하 Các Vua 2 5장입니다. đoạn 5 ạ. 열왕기하 5장 Các Vua 2 đoạn 5 ạ. 1절부터 Từ câu 1 ạ 3절까지입니다. cho đến câu 3. 열왕기하 5장 Các Vua 2 đoạn 5 1절부터 từ câu 1 제가 읽겠습니다. thầy sẽ đọc. 아람 왕의 군대 장관 나아만은 그 주인 앞에서 크고 존귀한 자니 이는 여호와께서 전에 저로 아람을 구원하게 하셨음이라. 저는 큰 용사나 문둥병자더라. Naaman, tướng chỉ huy quân đội của vua Aram, là một người có quyền thế và rất được tôn trọng trước mặt chủ mình. Vì qua ông, Đức Giê-hô-va ban chiến thắng cho quân Aram. Tuy là một chiến sĩ dũng cảm, nhưng Naaman lại mắc bệnh phong hủi. 전에 아람 사람이 떼를 지어 나가서 이스라엘 땅에서 작은 계집아이 하나를 사로잡음에 저가 나아만의 아내에게 수종들더니 Lúc ấy, các toán quân đột kích của Aram đi ra và bắt một thiếu nữ từ đất Israel về làm tớ gái cho vợ Naaman. 그 주모에게 이르되 우리 주인이 사마리아에 계신 선지자 앞에 계셨으면 좋겠나이다. 저가 그 문둥병을 고치리이다. Một hôm, nó nói với bà chủ, ôi, phải chi ông chủ con đi đến với ông tiên tri ở Samari, ông ấy sẽ chữa cho ông chủ khỏi bệnh phong hủi. 열왕기하 5장에는 Ở trong sách Các Vua 2 đoạn 5 ạ. 나아만 장군이 선지자 엘리사를 만나서 문둥병을 고치는 내용이 기록되어 있습니다. Có ghi chép về nội dung tướng quân Naaman đã gặp nhà tiên tri Elise và được chữa khỏi bệnh phong hủi ạ. 이 나아만 장군의 모습은요. Hình ảnh của tướng quân Naaman 이 세상 사람들의 모습이라고 볼 수가 있고 có thể thấy rằng đó là hình ảnh của những người thế gian ạ. 또 이 나아만 장군의 모습은 Và hình ảnh của tướng quân Naaman
그리스도인들 속에도 들어 있다라고 볼 수가 있습니다. cũng bao gồm trong hình ảnh của Cơ đốc nhân ạ. 여기 이제 짧은 그런 내용이지만 Mặc dù đây là một nội dung ngắn 여기 나아만 장군도 나오고 nhưng ở trong này có đề cập đến tướng quân 또 Naaman, 작은 게지바이도 나오고 cũng nói đến đứa tớ gái 또 이스라엘 왕도 나오고 và còn nói đến vua Israel 예, 또 나아만의 종들도 나오고 và còn nói đến những đầy tớ của Naaman 그렇죠? đúng không ạ? 예, 엘리사도 나오고 Cũng nói đến Elise 이- ạ. 각 사람들의 그런 모습들 또 특징들을 묵상해 보면 Nếu như mà mình suy nghĩ đặc trưng của mỗi người trong này 예, 우리에게 교훈을 받을 수 있는 것들이 많이 있다고 생각이 듭니다. thì có rất nhiều những bài học chúng ta có thể đón nhận được ạ. 이 나아만 장군은요 아주 유명한 사람이에요. Tướng quân Naaman là người rất nổi tiếng ạ. 당시에 군대 장관은 Tướng quân ngày đó 굉장한 큰 권세를 가진 사람입니다. là người mang theo quyền thế rất lớn ạ. 예, 그 장관들이 많잖아요. Có rất là nhiều người bộ trưởng, tướng quân đúng không 왕을 ạ? 도와주는 여러 분야의 그 장관들이 있습니다. Có rất nhiều những vị quan đứng đầu trong nhiều lĩnh vực giúp cho vua. 근데 특별히 이 군대는 Nhưng mà đặc biệt trong đó quân đội 당시에 이제 군대는 나라의 안보에 굉장히 큰 역할을 하기 때문에 Và bởi vì quân đội thời đó đóng vai trò rất quan trọng trong bảo an quốc gia ngày đấy 특별히 더 높은 자리잖아요. Nên 군대 cái vị 장관. tướng quân nó là một vị trí rất là cao 그런데 이 사람이 나아만 장군이 문둥병자였습니다. Nhưng mà tướng quân Naaman này lại là người bị bệnh phong hủi 세상에 좋은 것들이 많이 있는데요. Mặc dù trên thế gian này có rất nhiều cái tốt 그런데 문둥병자라면 Thế nhưng nếu như đã là người bị bệnh phong hủi 참 허무하죠. thì rất là hư vô đúng không ạ? 그게 바로 나아만 장군의 모습입니다. Và đó chính là hình ảnh của tướng quân Naaman 2절에 보면은 Ở trong câu 2 여기 작은 계지바이 하나가 나오는데 Ở trong này có nói đến đứa tớ gái 야, 이 계지바이는 정말 비참한 사람이잖아요. Đứa tớ gái này là một người rất bi thảm đúng không ạ? 이 전쟁통에 포로로 잡혀갔습니다. Trong chiến tranh thì người này đã bị bắt làm tù binh đi 하루아침에 가족과 이별하고 Chỉ trong một buổi sáng, người này đã phải ly biệt với gia đình 자기 인생이 완전히 없어지는 거예요. và cuộc đời của người này hoàn toàn đã biến mất 그죠? Đúng không 그리고 ạ? 노예로 살아갑니다. Và phải sống một đời sống của nô lệ 월급도 없습니다. Cũng không có lương 하기 싫은 일을 계속 해야 됩니다. Liên tục phải làm những việc mình ghét 그런데 이 소녀의 모습을 보면은 Khi mà nhìn vào hình ảnh của thiếu nữ này 되게 당당하잖아요. thấy rất là đường đường chính chính đúng không ạ? 결국에 나아만 장군을 전도했던 사람이 이 작은 게즈바입니다. Và cuối cùng người mà truyền giảng cho tướng quân Naaman cũng là đứa tớ gái này 비록 비참한 그런 삶 속에 있었지만 Mặc dù đứa tớ gái này đang ở trong cái hoàn cảnh rất bi thảm 이 소녀는 믿음이 있었고 Nhưng một đứa tớ gái này có đức tin 또 확신이 있었습니다. và có niềm chắc chắn 하나님이 존재했던 거예요. 이 사람 마음 속에. Trong tấm lòng của người này thì có Đức Chúa Trời tồn tại 그래서 결국에 나아만 장군을 은혜 가운데 인도하는 그런 역할을 했습니다. Bởi vậy nên người này đã đóng vai trò dẫn dắt tướng quân Naaman đến vào trong ân điển 또 7절에 보면은 Và trong câu 7 이스라엘 왕이 나옵니다. Trong đó có nói đến vua của Israel 이 나아만 장군이 게지바이의 소개를 그 말을 통해서 Thông qua lời giới thiệu của đứa tớ gái thì tướng quân Naaman này 아람 왕의 허락을 받고 đã nhận được sự cho phép của vua Aram. 이 문둥병을 고치기 위해서 이스라엘로 왔잖아요. Ông đã đến tận Israel để chữa bệnh phong hủi 이스라엘로 왔는데 왕을 만났습니다. Đến Israel thì ông đã gặp vua Israel 이 이스라엘 왕은 누구냐면요. Vâng. 여호람이라는 왕입니다. Vua của Israel lúc đó là Joram 아합의 아들이죠. là con trai của Ahab đúng không ạ? 이스라엘 왕은요. Và vua của Israel 하나님을 믿는 백성의 왕이었지만 mặc dù là dân chúng của Đức Chúa Trời 그 사람 마음 속에는 nhưng mà trong lòng của họ 믿음이 없잖아요. lại không có đức tin đúng không ạ? 전혀 하나님의 능력을 누리며 살아가지 못했습니다. Hoàn toàn là họ không có thể được sống và tận hưởng ân điển của Đức Chúa Trời 그리고 엘리사를 만나서 Và Naaman thì đã gặp được nhà tiên tri Elise 이제 문둥병을 치료받게 되는데 và bây giờ chuẩn bị được chữa bệnh phong hủi 이 엘리사가 안내해 준 그 치료 방법이 나아만의 마음에 들지 않았죠. Nhưng mà cái cách hướng dẫn chữa bệnh của Elise thì Naaman không vừa lòng đúng không ạ? 엘리사는 인사도 안 했어요. Elise cũng không chào hỏi Naaman 그때부터 나아만 장군 마음이 상했어요. Từ lúc đó thì lòng của Naaman đã cảm thấy chạnh lòng 나아만 장군은
이제 크고 권세 있는 사람이잖아요. Tướng quân Naaman là người có quyền thế và một người có vị trí cao à. 당연히 마중을 나와서 Nên đương nhiên ông nghĩ rằng Elise sẽ ra đón mình 자신을 영접할 거라고 생각을 했습니다. và sẽ tiếp đãi mình à. 근데 그렇지 않았어요. Nhưng mà Elise lại không làm vậy à. 그리고 뭔가 특별한 치료 방법을 자기에게 알려주기를 바랬는데 Và ông đã trông mong rằng Elise sẽ cho mình biết cái phương pháp chữa trị một cách đặc biệt à. 요단강에서 Nhưng mà Elise lại nói rằng hãy đến sông Giô-đanh 7번 몸을 씻으라고 했습니다. tắm 7 lần ở sông đó. 그러니까 에이 이게 무슨 치료법이야? Nên là ông mới nghĩ rằng cái này đâu phải là cái cách trị liệu đâu. 그러니 마음이 상해가지고 Nên là lòng của ông đã cảm thấy bị tổn thương à. 아람으로 돌아가려고 그랬죠. Và ông đã định quay về Aram đúng không ạ? 근데 13절에 Nhưng như ở câu 13 이 나아만 장군과 동행했던 종들이 나옵니다. có nói đến những người đầy tớ đồng hành với lại Naaman ạ. 13절에 Câu 13. 그 종들이 나와서 말하여 가로되 내 아버지여 선지자가 당신을 명하여 큰 일을 행하라 하였다면 행치 아니하였으리이까 하물며 당신에게 이르기를 씻어 깨끗하게 하라 함이리이까. Nhưng các đầy tớ đến gần ông và nói: Cha ơi, nếu nhà tiên tri truyền bảo cha một việc khó, cha chẳng làm sao. Huống chi nay ông ấy chỉ bảo cha rằng hãy tắm thì được sạch. 예, 이 종들이 나아만 장군에게 이 권면을 했습니다. Những người đầy tớ này thì đã khuyên nhủ Naaman ạ. 그래서 이 종들의 마음을 듣고 나아만 장군의 마음이 바뀌었어요. Nên sau khi nghe lời khuyên của những người đầy tớ, tấm lòng của Naaman đã thay đổi ạ. 그래서 결국에는 요단강에 내려가서 몸을 씻고 문둥병을 고치게 됩니다. Cuối cùng Naaman đã xuống sông Giô-đanh tắm 7 lần và đã được sạch bệnh phong hủi ạ. 예, 이 내용을 우리가 좀 생각해 보겠습니다. Nội dung này chúng ta sẽ cùng suy nghĩ thêm ạ. 네, 5장 1절 보시죠. Đoạn 5 câu 1 ạ. 아람 왕의 군대 장관 나아만은 Naaman, tướng chỉ huy quân đội của vua Aram. 네, 끝부분에 보면은 Ở phần cuối ạ. 저는 큰 용사나 문둥병자더라. Ông là một chiến sĩ dũng cảm nhưng lại mắc bệnh phong hủi. 네, 나아만은 비록 큰 용사였지만 Naaman mặc dù là một chiến sĩ dũng cảm ạ, 네, nhưng 문둥병자였습니다. mà lại là một người bị phong hủi ạ. 큰 용사는 겉으로 보이는 모습, Chiến sĩ dũng cảm là những cái hình ảnh nhìn thấy ở bên ngoài ạ. 문둥병자는 Còn người bị bệnh phong hủi ạ 그 내면에 있는 모습을 가리치죠. là chỉ về cái hình ảnh bên trong, cái mặt trong ạ. 이 문둥병은요, Bệnh phong hủi ạ, 되게 오랫동안 앓는 병이라고 그래요. nó là cái bệnh mà ủ rất là lâu ạ. 걸리자마자 드러나는 병이 있잖아요, 그죠? Có những cái loại bệnh là khi mà mình mắc thì nó sẽ lộ ra rõ luôn là mình mắc bệnh ạ. 문둥병은 안 드러나요. Nhưng mà bệnh phong hủi ạ, một khi đã mắc ban đầu nó sẽ không lộ ra ạ. 예, 우리 당뇨병 아시죠? Mọi người 당뇨병. biết bệnh tiểu đường không ạ? 예, 당뇨병 증상이 없잖아요. Bệnh tiểu đường thì nó không có triệu chứng à? 그 계속 몸이 천천히 안 좋아지는 겁니다. Mà nó liên tục âm ỉ trong cơ thể của mình và khiến cơ thể không tốt lên ạ. 결국에 밖으로 드러났을 때는 치료하기가 어려운. Và đến lúc mà nó bày 그런 tỏ ra 상태가 bên 되죠. ngoài thì nó đã là trạng thái khó để điều trị ạ. 이 문둥병도 Bệnh 그렇습니다. phong hủi cũng vậy à? 증상이 별로 없는 것 같아요. Nó không có mấy triệu chứng à? 그래서 처음에는 자기도 모른다고 그래요. Nên là thấy bảo rằng đầu tiên chính người bệnh cũng không biết mình bị 내가 à? 문둥병에 걸렸는지 자기도 몰라요. Nên là chính người mắc bệnh phong hủi cũng không biết mình bị bệnh à? 그리고 몇 년을 지납니다. Và rồi mấy năm trôi qua, 근데 몸에 좀 이상한 부분이 생겨요. lúc này mới thấy cơ thể mình thấy có những cái phần nó rất là kỳ. 눌러도 감각이 없어요. Chạm vào cũng không có cảm giác gì. 뭔가 썩어가요. Và cảm thấy và thấy thịt mình đang bị thối rữa. 처음에는 그것을 숨깁니다. Đầu tiên thì người ta giấu cái này đi ạ. 예, 왜냐하면 문둥병이라는 걸 밝히면 문제 Bởi vì 생기잖아요. nếu như mà bày tỏ ra mình bị bệnh phong hủi thì sẽ có vấn đề 그러니까 ạ. 그걸 숨겨. Nên là giấu đi cái này ạ. 근데 결국에는 막 얼굴에도 나오고 Nhưng mà cuối cùng ạ thì nó lộ ra cả trên mặt ạ 숨길 수가 없게 되는. và không có thể giấu được nữa. 그게 이제 문둥병이거든요. Đó chính là bệnh phong hủi ạ. 성경에는 이제 문둥병을 죄의 병이라고 그러잖아요. Và ở trong Kinh Thánh thì có nói bệnh phong hủi là tượng trưng cho tội lỗi đúng không ạ? 문둥병 증상이랑 Triệu chứng của bệnh phong hủi 죄의 모습이랑 비슷합니다. và hình ảnh của tội lỗi thì tương tự nhau ạ. 문둥병 전염병이에요. Bệnh phong hủi là bệnh truyền nhiễm à? 그래서 문둥병자들 격리되잖아요. Bởi vậy nên người ta phải cách ly những người bị phong hủi à? 전염성이 있어요. Bởi vì nó có tính truyền nhiễm à? 죄도 마찬가지입니다. Tội lỗi cũng vậy à? 죄도 이 퍼지는 특징이 있습니다. Tội lỗi có đặc trưng là lan truyền à? 네. 그 세상 풍속을 교회에 가져오지 말라고 그랬습니다. Ở trong Kinh Thánh đã nói là không có mang theo những phong tục, tập tục của thế gian 또 vào trong hội thánh à? 불신의 말을 입 밖에 내지 말라고 그랬습니다. Và con nói rằng đừng nói những lời bất tín ra khỏi miệng à? 여리고성 무너뜨릴 때 Lúc mà thành Jericho, mọi người đi vòng quanh thành Jericho à? 이스라엘 백성이 여리고성을 이렇게 돌았잖아요. Dân Israel đã đi vòng quanh thành Jericho đúng không 그리고 ạ? 말씀하시기를 Và Chúa có phán à? 네,
말하지 말라 그랬어요. là trong lúc đi không được nói câu nào. 들레지 말라. Đừng có nói gì ạ? 큰 소리도 내지 말고 작은 소리도 내지 말라 그랬습니다. Chúa đã nói là đừng nói lời to hay lời nhỏ gì cả. 그러니까 큰 소리는 이제 사람들 많은 데서 말하는 거고요. Lời to tức là nói về cái việc là nói ở nơi nhiều người ạ. 작은 소리는 Lời nhỏ ạ, 개인적으로 말하는 là 거잖아요. chỉ về việc là nói một cách cá nhân với cá nhân ạ. 왜냐면 그게 영향력이 있기 때문에. Bởi vì cái điều này nó có thể gây ảnh hưởng ạ. 보통 이제 하나님 말씀 순종하는 사람은 묵묵히 순종하죠. Thường thì những người vâng phục đùi trời thì cứ thầm lặng vâng phục đúng không ạ? 근데 언제 말이 나와요? Nhưng mà khi nào lời nói nó sẽ thốt ra khỏi miệng ạ? 난 순종하는 게 너무 좋아. 여기 말합니까? Có bao giờ mà nói rằng tôi rất thích vâng phục không ạ? 하나님 말씀 순종하니까 너무 좋다. Tôi vâng phục lời đùi trời nên rất tốt. 그거보다도 So với cái đó ạ. 이게 뭐야? Mà thường hay nói là cái gì vậy? 막 여리고성에서는 막 조롱하고 비난하고 Thành Jericho thì Mà bên 그래- trên 네, 그랬을 거예요. có lẽ rằng sẽ cứ chế giễu thành Jericho thôi ạ. 이스라엘 백성도 스스로도 Và tự dân Israel ạ 이해가 안 되는 거죠. cũng không hiểu được ạ. 이거 왜 이렇게 하라고 했을까? Tại vì sao đùi trời lại phán với mình là 빨리 làm như 전쟁을 này? 해야 되는데 Nhanh phải chiến tranh chứ. 지금 뭐 하는 건가? 자기가 우습게 느껴졌을 거예요. Mà bây giờ sao đùi trời phán để đi như này? Có lẽ chính bản thân họ cũng thấy nực cười về hoàn cảnh 그러니까 này ạ. 시간이 지나면 불평의 말이 나오죠. Và thời gian trôi qua thì họ có thể nói những lời bất mãn đúng không ạ? 예. 근데 그거 말하지 말라고 그랬어요. Nhưng mà Chúa đã nói là đừng nói những lời 왜 đấy ạ. 그럴까요? Tại vì sao ạ? 그 이 불신은요 금방 퍼져요. Bởi vì sự bất tín thì nó sẽ lan ra rất nhanh ạ. 이스라엘 백성들이 출애굽한 이후에 Sau khi dân Israel xuất ra khỏi Ai Cập ạ, 울면서 신세한탄했습니다. họ đã vừa khóc và than thân ạ. 왜 그렇습니까? Tại vì sao lại vậy ạ? 섞여 사는 무리가 있었어요. Tại vì 섞여 có 사는. những cái nhóm pha trộn ở trong đó ạ. 그 출애굽한 사람들 중에서도 이스라엘 혈통이 아닌 이방 민족이 있었습니다. 거기에. Trong số dân Israel xuất ra khỏi Ai Cập thì ở trong số đó cũng có một nhóm người là không phải người Israel và mang dòng máu khác là dân ngoại ạ. 근데 그 섞여 사는 무리가요. Và cái nhóm pha lẫn đó ạ 예, 불평과 원망했거든요. đã có những lời bất mãn bất bình ạ. 그러니까 이스라엘 전체 다 퍼져버렸어. Nên là điều đó nó đã lan truyền ra khắp cả dân Israel ạ. 그래가지고 왜 출애굽을 해가지고 Rồi họ bắt đầu phàn nàn là sao tự dưng lại đi cho xuất ra khỏi Ai Cập. 애굽에 있었으면은 그래도 안전했는데 Ở Ai Cập thì ít ra chúng tôi còn được an toàn, bảo toàn tính mạng. 원망하고 울었습니다. Họ đã oán trách và khóc ạ. 이 문둥병이 퍼지는 특징이 있어요. Đặc trưng cái bệnh phong hủi này thì nó có cái đặc trưng là lan truyền ạ. 예, 죄라는 것도 마찬가지입니다. Tội lỗi thì cũng vậy ạ. 퍼지는 거예요. Nó sẽ lan truyền ạ. 그리고 서서히 진행되죠. 문둥병이 Và bệnh phong hủi thì nó sẽ triển khai khi mình còn đang đứng đúng không ạ? 죄도 서서히 진행되는 거예요. 서서히 천천히. Bệnh phong hủi ạ thì nó sẽ mắc một cách dần dần lớn lên đúng không ạ? Và tội lỗi cũng vậy là nó dần dần to lên ạ. 처음부터 큰 죄를 짓는 사람 별로 없습니다. Không có mấy người là ngay từ ban đầu là đã mắc tội lớn à. 작은 죄부터 시작해요. Mà bắt đầu từ những cái tội nhỏ ạ. 이 작은 죄가 이제 익숙해지죠. Những tội nhỏ bắt đầu mình trở nên quen thuộc rồi ạ. 중간 죄, Thì bắt đầu đến cái tội ở giữa chừng ạ. 그다음 큰 죄. Rồi tiếp đến là tội lớn à. 예, 점점 발전하는 거예요. Dần dần là tội lỗi nó phát triển lên ạ. 문둥병이 그렇습니다. Bệnh phong hủi cũng vậy à. 죄도 마찬가지입니다. Tội lỗi cũng vậy à. 이 죄와 구별된 삶을 살면 Khi mà mình sống một đời sống biệt riêng với tội lỗi à, 작은 죄가 들어왔을 때 thì kể cả khi một tội nhỏ đi vào trong mình à, 예, 이 작은 죄에 민감하죠. mình cũng rất nhạy cảm với cái tội nhỏ này à. 욥기 1장에 보면 Như ở trong Gióp đoạn 1 à, 욥이 그랬잖아요. Gióp đã như vậy đúng không ạ? 예, 굉장히 그 죄 지을까 봐 걱정 많이 했습니다. Gióp đã rất lo lắng sợ rằng mắc tội à. 예, 자녀들이 파티를 하고 오면은 Nếu các con mở tiệc và quay về à, 혹시라도 Gióp rất là sợ, nhỡ đâu à. 자녀들이 죄를 지어 하나님 앞에 합당치 못한 일을 했을까 봐 Các con làm việc không đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời à. 굉장히 염려를 많이 했어요. Nên Gióp đã rất lo 하나님께 제사 지내고. và dâng tế lễ lên Đức Chúa Trời. 그런데 죄가 많아지면요. Nhưng khi tội lỗi đã lan nhiều rồi à, 작은 죄에 대해서 무감각해져요. thì bắt đầu mình cảm thấy vô cảm với tội lỗi nhỏ à. 마음으로 짓는 죄는 말할 것도 없고 Những cái tội mắc ở trong lòng thì khỏi phải nói rồi à. 밖으로 죄가 나와도 무감각해져. Những cái tội ở bên ngoài bày tỏ ra bên ngoài cũng trở nên vô cảm à. 예, 그 사람이 큰 죄 짓는 Người 거거든요. đó thì sẽ phạm tội lớn à. 예, 반드시 그렇습니다. Nhất định là sẽ như vậy à. 서서히 진행되는 거예요. Tội lỗi ạ thì nó tiến hành một cách dần dần ạ. 문둥병은 신경을 마비시킵니다. Bệnh phong hủi nó sẽ khiến cho dây thần kinh bị tê liệt ạ. 그래서 무감각해지는 거예요. Nên nó khiến cho mình cảm thấy Yeah. vô cảm ạ, Không- không có cảm giác ạ. 감각이 없어요. Là mình mất cảm giác Yeah. ạ. 이 칼에
베어도 안 아파요. Cho dù là bị dao cứa vào cũng không đau ạ. 이 죄가 그렇게 만들죠 우리를. Tội lỗi làm chúng ta trở nên như vậy đúng không ạ? 그리고 점점 살이 썩어갑니다. Và khiến cho da thịt của mình dần trở nên bị thối rữa. 자기 살이 썩어가요. Thịt của mình bị thối rữa. 죄도 Tội lỗi 우리의 영혼을 부패시키죠. cũng làm cho 망가뜨립니다. linh hồn của chúng ta bị thối rữa, bị hỏng đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 그리고 결국에는 문둥병은 뭐 격리를 해야 되는 병이에요. Và cuối cùng bệnh phong hủi là bệnh phải bị cách ly à? 죄도 그렇잖아요. Tội lỗi cũng vậy đúng không ạ? 결국에 죄인들이 어디로 갑니까? Cuối cùng tội nhân sẽ phải đi về đâu ạ? 지옥에 가는 거예요. Tội nhân phải đi xuống địa 그게 ngục ạ. 격리입니다. 격리. Đó chính là sự cách ly ạ. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 그리고 문둥병은 Và bệnh phong hủi 그 당시에 고칠 수 있는 의술이 없었습니다. nó không có kỹ thuật để có thể chữa được bệnh này trong thời đấy à? 스스로 해결할 수가 없어요. Tự bản thân không giải quyết được à? 죄가 그렇죠. Tội lỗi cũng vậy à? 죄가 죄를 스스로 해결할 수 있는 사람이 없습니다. Không có ai có thể tự giải quyết tội lỗi à? 예수님이 필요하죠. Mà cần đến Đức Chúa Giêsu 그래서 đúng không 이 ạ? 문둥병이 죄의 병이라고 하는 Bởi 거예요. vậy nên bệnh phong hủi được gọi là bệnh tội lỗi à? 이 나아만 장군은 문둥병자입니다. Tướng quân Naaman là một người mắc bệnh phong hủi à? 다시 1절을 보시죠. Chúng ta nhìn lại câu 1 à? 아람 왕의 군대 장관 나아만은 그 주인 앞에서 크고 존귀한 자니 이는 여호와께서 전에 저로 아람을 구원하게 하셨음이라. 저는 큰 용사라. 용사나 문둥병자더라. Naaman, tướng chỉ huy quân đội của vua Aram, là một người có quyền thế và rất được tôn trọng trước mặt chủ mình. Vì qua ông, Đức Giê-hô-va ban chiến thắng cho dân Aram. Tuy là một chiến sĩ dũng cảm, nhưng Naaman lại mắc bệnh phong hủi. 예, 이 나아만 장군을 소개하는 내용을 보셔요. Mình hãy nhìn vào nội dung giới thiệu Naaman xem ạ. 아람의 군대 장관 나아만, Tướng chỉ huy quân đội của Aram 왕에게 인정받은 자, là một người được vua công nhận à? 크고 존귀한 자, Là một người quyền thế và rất được tôn trọng. 또 아람을 구원한 공을 세워서 Và- 영웅이 된 자예요. Và ông đã có công, lập được công là cứu nước Aram ạ. 큰 용사입니다. Ông là một dũng sĩ mạnh mẽ à? 유명한 사람입니다. Là một người nổi tiếng à? 권세와 재물을 갖고 있는 사람이죠. Là một người có quyền thế và tài sản đúng không ạ? 그런데 마지막이 Nhưng mà cuối cùng à? 문둥병자예요. Phần cuối cùng có nói ông lại là một người 자, phong hủi à? 모든 세상 사람들이 그와 같습니다. Tất cả những người thế gian cũng giống như thế này à? 예, 세상에는요 유명한 사람들이 많습니다. Thế gian này có rất nhiều người nổi tiếng à? 멋진 사람들이 많이 Cũng có rất 있습니다. nhiều người ngầu à? 예, 우리가 봐도 부러울 정도로 Đến mức mà chúng ta nhìn vào chúng ta cũng cảm thấy ganh tị à? 훌륭한 사람들이 많습니다. Có rất nhiều người tuyệt vời chúng ta nhìn vào cũng thấy ganh tị à? 그런데 그 마지막은 Nhưng kết cục của họ à? 죄인인 거예요. Lại là tội nhân à? 그러지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao à? 예, 성경에는 Trong Kinh Thánh à? 악인의 형통을 부러워하지 말라고 Ở 했습니다. trong Kinh Thánh thì có nói rằng là đừng ganh tị với kẻ ác à? 시편 Chúng ta cùng mở sách Thi Thiên, 73편 보시죠. đoạn 73. 시편 Thi Thiên đoạn 73. 73편입니다. Đoạn 73. 이절 Câu 2 à? 나는 거의 실족할 뻔하였고 내 걸음이 미끄러질 뻔하였으니 Còn về phần con, chân con gần vấp ngã, suýt chút nữa bước con bị trượt. 이는 내가 악인의 형통을 보고 오만한 자를 질시하였음이로다. Vì khi con thấy sự thịnh vượng của kẻ ác thì ganh ghét kẻ kiêu ngạo. 예, 악인의 형통함. Khi mà mình thấy được cái sự thịnh vượng của kẻ ác à, 야, 악을 범해도 저렇게 잘 사는구나. mình thấy là kể cả phạm tội ác như vậy mà vẫn được sống tốt nhỉ? 예. 구원 안 받아도 잘 사는 사람 많이 있어요. Cũng có nhiều người mặc dù chưa nhận được sự cứu rỗi nhưng lại có thể sống sung túc à. 도덕적으로 훌륭한 사람도 많이 있고요. Cũng có nhiều người tuyệt vời về mặt đạo đức ạ. 경제적으로 잘 풀리는 사람도 많이 Cũng 있습니다. có nhiều người kinh tế rất là dư dật ạ. 예, 건강한 사람, Cũng có nhiều người khỏe mạnh ạ. 멋지게 사는 사람 많이 있어요. Cũng có nhiều người sống rất là ngầu ạ. 그런데 Thế nhưng 17절 보시면 ở châu câu 17 ạ. 하나님의 성소에 들어갈 때야 저희 결국을 내가 깨달았나이다. Cho đến khi vào nơi thánh của Đức Chúa Trời thì mới hiểu được sự cuối cùng của chúng. 예, 결국에는 Cuối cùng ạ, 예, 격리된다 이 말이에요. tức là họ bị cách ly ạ. 시편 37편도 보세요. Thi Thiên đoạn 37 ạ. 시편 37편 Thi Thiên đoạn 37. 10절입니다. Câu 10 ạ. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ.
Chẳng 잠시 mấy chốc 후에 kẻ sẽ 악인이 không còn, 없어지리니 dù 내가 ngươi có đến 그것을 tận 자세히 chỗ tìm hắn 살필지라도 cũng không thấy 없으리로다. hắn đâu cả. 예, 지금은 세상에 많은 사람들이 존재하죠. Bây giờ trên thế gian có rất nhiều người đúng không ạ? 예, 근데 결국에 어떻게 될까요? Nhưng mà cuối cùng thì họ sẽ trở nên như thế nào ạ? 격리되는 겁니다. Họ sẽ bị cách ly ạ. 그 장소가 Và địa điểm đó à? 영원한 지옥이에요. Đó là địa ngục đời đời ạ. 악인의 결국을 생각해야 돼요. Mình phải nhớ đến kết cục của kẻ ác à? 그 세상을 부러워할 필요가 없습니다. Mình không cần phải ghen tị với thế gian à? 나하만 장군이 부러울 이유가 없죠. Không có lý do gì phải ghen tị với Naaman đúng không ạ? 문둥병자인데요, 그죠? Bởi vì đó là người phong hủi à? 네, 우리도 마찬가지입니다. Chúng ta cũng vậy à? 근데 아람 그 나하만 장군은 격리가 안 됐어요, 그죠? Nhưng mà tướng quân Naaman thì không bị cách ly đúng không ạ? 네, 아마 이제 이스라엘 율법으로는 Có lẽ rằng theo như luật của Israel à, 격리가 바로 돼요. thì đương nhiên là phải bị cách ly luôn 네, à. 아람은 이제 이스라엘 율법 안 지키니까요. Nhưng mà ở Aram thì không có gì giữ luật của Israel à, 격리가 안 됐겠죠. nên là họ không có 그리고 cách ly 혹은 à. 이제 나하만 장군 권세자이니까 Hoặc có thể vì Naaman là người có quyền thế à, 아마 이제 일반 환자들과 좀 차별이 있었을 것 nên 같습니다. chắc là có cái sự phân biệt với những người bình thường khác à. 어쨌든 의학적으로도 이 전염병이기 때문에 격리되는 게 맞잖아요. Tóm lại về mặt y học thì đây là bệnh truyền nhiễm nên phải cách ly à. 네. 이 레위기는요. Ở trong Lê Vi Ký à, 3,500년 전에 기록된 책입니다. là sách ghi chép cách đây 3.500 năm trước à. 거기에 격리의 개념이 들어가 있죠. Ở trong đó có khái niệm về việc cách ly đúng không ạ? 모세의 누나 미리암도 Kể cả Miriam và chị gái của Môi-se cũng vậy ạ. 모세를 대적하다가 문둥병에 걸렸어요. Lúc mà đối đầu với lại Môi-se thì đã mắc phải bệnh phong hủi đúng không ạ? 그 격리됐잖아요, 그죠? Cuối cùng là bị cách ly đúng không ạ? 우시야 왕도 Hay là vua Uzziah, 성전에서 분향을 드리다가 ông đã dâng sông hương trong đền thờ ạ. 격리됐잖아요. Và bởi vì tự dâng sông hương ạ, nên cuối cùng ông đã phải bị cách ly, bị bệnh phong hủi đúng không ạ? 의학적으로 격리의 개념이 생긴 게요. 흑사병 이후랍니다. Cái khái niệm về cái việc cách ly về mặt y học đó là sau khi có cái bệnh dịch hạch ạ. 흑사병이 한 700년 전의 병이거든요. Bệnh dịch hạch là loại bệnh truyền nhiễm cách đây 700 năm trước ạ. 성경은 3,500년 전에 이미 격리의 개념을 갖고 있었던 Nhưng mà 거예요. trong Kinh Thánh từ 3.500 năm trước đây đã có khái niệm về việc cách ly ạ. 네. 욥기 21장도 한번 Chúng ta cùng 찾아보시죠. mở sách Job đoạn 1 ạ. 욥기 đoạn 21 ạ. 21장. Job đoạn 21 ạ. 욥기 21장 Đoạn 21 ạ. 7절입니다. Câu 7 ạ. 어찌하여 악인이 살고 술을 누리고 세력이 강하냐. Tại sao kẻ gian ác vẫn sống nhởn nhơ, càng về già càng trở nên cường thịnh? 13절 같이 읽어보시죠. Câu 13 chúng ta cùng đọc. Chúng hưởng 그날을 những ngày 형통하게 tháng phồn 지내다가 vinh, rồi bình 경각간의 an đi 음부에 xuống âm phủ. 내려가느니라. 예, 이게 죄인의 결과잖아요, 그죠? Đây là kết quả của tội nhân đúng không ạ? 형통하게 지금은 형통합니다. Bây giờ thì rất là vạn sự hanh thông ạ. 그런데 이제 나중에 격리되는 거예요, Thế nhưng mà sau này thì bị cách ly à? 그죠? Đúng không ạ? 이 나하만 장군의 지금 나하만 장군에게 지금 필요한 것이 무엇일까요? Điều cần thiết đối với tướng quân Naaman bây giờ là gì ạ? 예, 나하만 장군은요, 이 문둥병 고치는 게 가장 큰 일이에요. Điều cần thiết nhất đối với tướng quân Naaman bây giờ đó là được chữa bệnh à? 예, 그러지 않겠습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 이 병을 고쳐야죠. Phải chữa bệnh đúng không ạ? 은혜가 필요한 거예요, 지금. Bây giờ ông cần có ân điển à? 그래서 나하만 장군은 그걸 알았어요. Nên tướng quân Naaman biết được điều này à? 이런 상황에서 돈이 무슨 필요가 Ở 있겠습니까? trong hoàn cảnh này thì tiền bạc cần là để làm gì ạ? 뭐 영광의 필요가 있겠습니까? Trong hoàn 권세가 cảnh này 필요가 ạ, có 있겠습니까? cần vinh quang hay là quyền thế không ạ? 병을 고쳐야 되는 거예요. Bây giờ phải chữa bệnh à? 어떻게 나하만 장군이 게지바이의 그 말을 들었을까? Làm thế nào mà tướng quân Naaman lại đi nghe lời của một đứa tớ gái 예, à? 아람에서 이스라엘까지 거리가 상당합니다. Và khoảng cách từ Aram đến Israel cũng khá xa. 예, 대충 200km 정도? Đại khái khoảng 200 km à? 먼 길이에요. Là một con đường xa đấy à? Con đường 그 dài. 마차를 타고 오려면은 Để mà đi xe ngựa 한참 đến đấy ạ, 걸리겠죠. thì mất nhiều thời gian à? 그 종의 말을 듣고 그렇게 할 수 있었을까요? Nhưng mà liệu rằng ạ, có thể làm theo như vậy chỉ bởi nghe lời của đứa tớ gái không ạ? 예,
예, 그만큼 나아만 장군의 마음이 낮아져 있었던 겁니다. Điều đó chứng tỏ rằng tấm lòng của Naaman đã rất hạ thấp à? 그러니까 누가 구원을 받을 수 있냐면 Ai là người có thể nhận được sự cứu rỗi à? 예, 내가 문둥병자라는 걸 아는 사람, 그 đó là 사람이 người 구원받을 수 있어요. đó là người nhận biết được rằng mình là người bị bệnh phong hủi thì người đó mới có thể nhận được sự cứu rỗi à? 이 구원받을 때 반드시 필요한 거예요. Đó là điều cần thiết nhất định khi nhận sự cứu rỗi à? 죄에 대해서 알아야 돼요. Phải nhận biết về tội lỗi à? 예. 아, 내가 죄인이구나. À, mình là tội nhân. 죄라는 것은 지옥 간다는 뜻이거든요. Tội nhân có nghĩa là sẽ phải đi xuống địa ngục à? 아, 내가 지옥에 가는구나. À, mình phải đi xuống địa ngục à? 진짜 그걸 알아야지만 구원받을 수 있어요. Mình phải thực sự biết điều đó thì mới nhận được sự cứu rỗi à? 어떻게 해야 지옥에 안 갈 수 있을까? Nhưng mà làm thế nào để mình không phải đi xuống địa ngục đây? 어떻게 하면 이 문제를 해결할 수 있을까? Làm thế nào để mình có thể giải quyết được vấn đề này đây? 그걸 고민해 본 사람. Người mà suy nghĩ về điều đó à? 그래야 복음이 깨달아집니다. Phải thế thì mới có thể nhận biết được tin lành à? 나만 장군은 자기 문둥병에 대해서 고민했던 거예요. Tướng quân Naaman đã suy tư về cái bệnh phong hủi của mình à? 예. 그러니까 그 문제를 해결할 수 있는 겁니다. Vì thế nên ông mới có thể giải quyết được vấn đề này à? 그렇지 않아요? Chẳng phải vậy hay sao ạ? 세상에 많은 사람들의 모습이 Hình ảnh của nhiều người trên thế gian à? 나만 장군의 모습과 같습니다. Giống với hình ảnh của Naaman à? 그런데 이 나만 장군은 Thế nhưng mà tướng quân Naaman à? 비단 세상 사람들 속에만 보이는 것이 아니고 Không phải là mình chỉ thấy được ở trong những người thế gian không à? 우리 그리스도인들 마음 속에도 존재할 수 있잖아요. Mà có thể tồn tại ở trong tấm lòng của cơ đốc nhân chúng ta đúng không ạ? 겉모습은 큰 용사인데 Bên ngoài là một dũng sĩ rất mạnh mẽ à? 속은 문둥병자입니다. Nhưng mà bên trong lại là một người bị bệnh phong hủi à? 우리도 겉과 속이 다를 수 있어요. Giữa bên ngoài và bên trong của chúng ta có thể khác nhau à? 예, 겉은 경건한 그리스도인의 모습인데 Bên ngoài chúng ta có thể là một hình ảnh của một cơ đốc nhân rất tin kính, thành kính à? 예, 속에 Nhưng mà bên trong à? 숨겨둔 죄가 있을 수 있잖아요. Lại có những tội lỗi ẩn giấu à? 행동은 경건하게 하는데 Hành động thì rất là tin kính à? 그 속의 동기는 Nhưng mà động cơ trong lòng à? 순수하지 못할 수 있잖아요. Thì có thể lại không có thuần túy à? 이 성경은 겉과 속을 일치하게 해야 된다고 말씀하시죠. Ở trong Kinh Thánh có nói rằng giữa ngoài và trong phải làm cho đồng nhất à? 바리새인의 누룩을 조심하라고 했습니다. Ở trong Kinh Thánh đã nói là hãy cẩn thận men của những người Pharisee à? 예수님 말씀하셨죠? Đức Chúa Giêsu đã nói lời này đúng không ạ? 바리새인의 누룩은 Men của người Pharisee à? 외식이잖아요. Đó chính là sự giả tạo à? 그래서 예수님이 바리새인들을 책망하실 때 Nên khi Đức Chúa Giêsu trách mắng những người Pharisee à? 너희는 회칠한 무덤과 같다라고 했습니다. Lúc đó Đức Chúa Giêsu đã nói rằng họ giống như những mồ mả quét vôi trắng à? 예, 무덤 아시죠? Mọi người biết những ngôi mộ 무덤 mà 안에는 시체가 들어가 있잖아요. trong ngôi mộ thì có thi thể đúng không ạ? 예, 시체가 썩어가고 있습니다. Và thi thể thì đang phân hủy à? 그런데 겉에는 이제 분을 발라가지고 Nhưng 깨끗하게, bên ngoài thì bôi vôi trắng ạ, nên trông sạch sẽ à? 예, 깨끗하게 보이죠. Trông rất sạch sẽ đúng không ạ? 그것이 외식하는 바리새인들이 외식하는 모습이다 이 말이에요. Ý nói rằng đấy chính là hình ảnh giả tạo của những người Pharisee à? 예, 하나님은 겉모습만 보시지 않잖아요. Đức Chúa Trời thì không nhìn hình ảnh bên ngoài không đúng không ạ? 하나님은 속을 보시죠. Đức Trời là đấng nhìn vào trong tấm lòng à? 그래서 마음을 감찰하시는 분이라고 했습니다. Còn Kinh Thánh đã nói Đức Trời là đấng đoái xem à? 하나님 앞에 사는 사람은 Người mà sống trước mặt Đức Chúa Trời à? 이 마음을 청결하게 해야 되겠죠. Phải giữ cho lòng mình được thánh khiết đúng không ạ? 예, 우리가 진실된 삶을 사는 것이 필요합니다. Chúng ta cần phải sống một đời sống chân thực à? 예. 나아만을 내쫓아야 돼요. Mình phải đuổi Naaman ra khỏi trong mình à? 내 속에 나아만이 보일 때 Khi mình thấy được trong mình có hình ảnh của 그걸 Naaman, 내쫓아야 돼. mình phải đuổi ra mau à? 예, 다시 열왕기하 Chúng 5장입니다. ta cùng mở lại sách Các Vua 2 đoạn 5 à? 열왕기하 5장 Các Vua 2 đoạn 5 à? 2절 보시죠. Câu 2 ạ. 전에 아람 사람이 떼를 지어 나가서 이스라엘 땅에서 작은 계집아이 하나를 사로잡음에 저가 나아만의 아내에게 수종들더니 Lúc ấy các toán quân đột kích của Aram đi ra và bắt một thiếu nữ từ đất Israel đem về làm tớ gái cho vợ Naaman. 그 주모에게 이르되 우리 주인이 사마리아에 계신 선지자 앞에 계셨으면 좋겠나이다. 저가 그 문둥병을 고치리이다. Một hôm nó nói với bà chủ: Ôi, phải chi ông chủ con đi đến với ông tiên tri ở Samari, ông ấy sẽ chữa cho ông chủ khỏi bệnh phong hủi. 네. 이 아이의 그런 상황을 살펴보면요, Khi mà mình nhìn vào hình ảnh đời sống của đứa tớ gái này à, 정말 비참한 상황이에요.
là một cái hoàn cảnh rất bi thảm ạ. 예. 그러니까 과거에는 이 전쟁이 많이 있었기 때문에 Vì quá khứ có rất nhiều chiến tranh ạ. 참 비참한 일들이 많았을 것 Nên có 같습니다. lẽ rằng có rất nhiều việc bi thảm ạ. 예. 지금도 이제 전쟁 중에 있는 나라들이 있잖아요. Bây giờ cũng đang có những quốc gia ở trong chiến tranh đúng không ạ? 예. 그 생명을 보장받지 못하고 Mà họ không được đảm bảo sinh mạng ạ. 또 주변에 많은 사람들이 죽어가고 Và có rất nhiều người xung quanh đang chết đi ạ. 평안하지 못하고 Họ không được bình an ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 이 어려움들이 많았을 것 같아요. 과거에는요. Có lẽ rằng trong quá khứ có nhiều khó khăn hơn ạ. 근데 이 아이도 Và kể cả đứa tớ gái 정말 này ạ, 비참한 상황에 빠졌습니다. đã rơi vào hoàn cảnh rất bi thảm ạ. 예. 노예예요, 노예. Đây là nô lệ ạ. 지금 요즘에도 캄보디아에서 Dạo gần đây như ở bên Campuchia hay sao ạ? 막 사람들을 납치해서 Người ta bắt cóc người ta 그 나쁜 짓을 한다고 하는데 và làm chuyện xấu à? 얼마나 무섭습니다. Đáng sợ biết 무섭습니까, bao 그죠? ạ. Đúng không ạ? 캄보디아 끌려가가지고 Ví dụ như là bị lôi qua Campuchia, 연락도 안 되고 rồi không liên lạc được với ai, 거기서 사람들 시키는 거 해야 되는 거예요. rồi phải làm những cái việc mà người ta sai. 그 유명하던데요, 캄보디아에 끌려가는 사람들. Cũng có những người nổi tiếng là bị kéo sang cả Campuchia. 예, 뉴스에 계속 나오던데요. Liên tục 모르세요? ở trên thời sự cũng bị đưa tin đấy ạ. Mọi người có thấy không ạ? 하여튼 그런 상황이죠. Nói chung hoàn cảnh của đứa tớ gái này là như vậy ạ. 그런데 이 아이의 그런 모습을 보면은 Thế nhưng nếu như chúng ta nhìn vào hình ảnh của đứa tớ gái này ạ, 그렇게 절망스럽지가 않아요. chúng ta thấy là nó không có tuyệt vọng gì cả, 그렇죠. đúng không ạ? 오히려 나하만 장군을 생각해주고 있어요. Mà ngược lại đứa tớ gái này còn đang nghĩ cho Naaman ạ. 나하만 장군은 원수잖아요. Naaman, tướng quân Naaman là kẻ thù của nó đúng không ạ? 우리 원수를 대할 때 Khi 어떻게 mà chúng ta 합니까? đối xử với lại kẻ thù thì chúng ta sẽ đối xử như thế nào ạ? 예, 막 마음이 불편해야 되잖아요. 원수 보면, Khi mà nhìn thấy kẻ thù là lòng chúng ta đã cảm thấy bất tiện, không thoải mái rồi đúng không ạ? 그죠? 원망과 미움이 올라와야 Lòng 되잖아요. ganh ghét, oán trách sẽ trào dâng đúng không ạ? 예, 그런데 그렇지 않아요. Nhưng mà đứa tớ gái này thì không vậy ạ. 이 계집아이는 믿음이 있었던 것 같습니다. Đứa tớ gái này có vẻ đã có đức tin ạ. 그러니까 모든 일에 하나님 뜻이 있잖아요, 그죠? Trong mọi việc thì đều có ý muốn của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 하나님의 뜻이 없을 수는 없고 Không thể không có ý muốn của Đức Chúa Trời được ạ. 하나님의 뜻이 무엇일까? 우리가 생각해 보는 것이 필요하죠. Chúng ta cần phải suy nghĩ xem ạ, vậy thì ý muốn của Đức Chúa Trời là gì ạ? 예, 성경에는 범사의 그를 인정하라고 했습니다. Ở trong sách Kinh Thánh đã nói hãy nhận biết Ngài trong mọi hoàn cảnh. 예, 이 소녀가 Đứa tớ gái này ạ, 분명히 범사의 하나님, 하나님을 인정하고 살았을 거예요. có lẽ đã sống và nhận biết Đức Chúa Trời trong mọi hoàn cảnh ạ. 하나님의 인도하심이 있다. Có sự dẫn dắt của Đức Chúa Trời. 비록 비참한 상황이었지만 Mặc dù là ở trong cái hoàn cảnh bi thảm ạ, 하나님 왜 이런 상황 속에 나를 두셨을까? nhưng mà đứa tớ gái này suy nghĩ xem ạ, là tại sao Đức Chúa Trời lại đặt mình trong hoàn cảnh này? 네. 그걸 인정하니까 괜찮은 거예요. Vì đã công nhận điều đó nên là mới thấy không sao ạ. 루터가 이런 말을 했습니다. Luther thì đã nói như thế này ạ. 예, 하나님이 만약 나에게 길에 고여 있는 구정물을 먹으라고 한다면 Nếu như Đức Chúa Trời nói với tôi rằng hãy uống cái nước đọng ở trên đường ạ, 나는 먹겠다. thì tôi sẽ uống. 하나님의 인도하심을 뜻을 신뢰하기 때문이죠. Vì tin tưởng vào sự dẫn dắt của Đức Chúa Trời nên mới vậy đúng không ạ? 참 그 믿음입니다. 그죠? Đó là đức tin đúng không ạ? 하나님은 늘 좋은 거 주시니까요. Vì Đức Chúa Trời luôn ban cho điều tốt ạ. 하나님은 선 그 자체시죠. Đức Chúa Trời chính là sự thiện lành ạ. 하나님 실수가 없으십니다. Đức Chúa Trời không có sai sót ạ. 하나님이 주시는 모든 것은 Mọi điều 완전한 Đức Chúa 거예요. Trời cho đều là hoàn hảo ạ. 우리 눈에 볼 때는 Trong mắt chúng ta nhìn vào ạ, 부족한 게 있을 수 있어요. có thể có những cái thiếu sót ạ. 또 뭔가 이렇게 맞지 않는 또 어려운 그런 일이 있을 수 Có 있습니다. thể có những điều mà mình thấy nó không đúng và thấy thiếu thốn ạ. 그런데 하나님의 계획 속에서는 Nhưng mà trong kế hoạch của Đức Chúa Trời ạ, 맞지 않는 것이 없어요. thì không có điều gì là không đúng ạ. 그죠? Đúng ạ. 하나님 완전하신 분이고 Đức Chúa Trời là đấng hoàn hảo ạ. 또 좋은 것만 주시는 분이고 Ngài là đấng chỉ ban cho điều tốt đẹp ạ. 좋은 것이 편안한 것만 있는 건 아닙니다. Điều tốt đẹp nó không phải chỉ nằm trong những cái sự thoải mái thuận tiện ạ. 그죠? Đúng ạ. 그 중에는 우리를 힘들게 하는 것도 분명히 들어갈 수 있어요. Kiểu gì trong đó nó cũng có những cái việc khiến cho chúng ta cảm thấy mệt mỏi ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 수술이라는 것도 우리를 힘들게 하지만 Kể cả cái việc phẫu thuật ạ, mặc dù làm cho chúng ta cảm thấy đau và mệt mỏi ạ, 그 좋은 거잖아요. nhưng mà nó là tốt cho chúng 수술 ta. 안 하면 죽습니다. Tại vì không phẫu thuật thì sẽ chết 병에 ạ. 걸렸을 때 Khi mà mình mắc bệnh ạ.
그렇잖아요. đúng không ạ? 하나님 늘 우리에게 좋은 것만 주신다는 것을 알아야 돼요. Chúng ta phải biết là Đức Chúa Trời là đấng luôn ban cho chúng ta những điều tốt ạ. 이 소녀가 그걸 알았기 때문에 Vì đứa tớ gái này đã biết điều này ạ. 마음이 평강한 거예요. Nên trong lòng đứa tớ gái rất là bình an ạ. 예. 비록 가진 게 없지만, Mặc dù không có gì ạ. 비록 많은 그 권리가 빼앗기고 지금 종으로 있지만, Mặc dù bị cướp đi cái sự tự do, thế nhưng ạ, 그러니까 하나님 뜻 안에 있다고 생각하면요, khi mà suy nghĩ rằng đây vẫn là ở trong ý muốn của Đức Chúa Trời 예, 평강합니다. thì vẫn bình an ạ. 뭐 살리시는 것도 죽이시는 것도 하나님이죠. Việc mà giết hay để sống cũng là do Đức Chúa Trời ạ. 예수님 말씀하시기를 Đức Chúa Giêsu đã nói ạ, 참새 한 마리도 kể cả một con chim sẻ, 하나님이 허락하시지 않으면 떨어지지 않는다. nếu không phải ý muốn của Đức Chúa Trời thì kể cả một con chim sẻ cũng không rơi xuống đất ạ. 참새 그 미물이죠. Con chim sẻ ạ, là một loài sinh vật nhỏ thôi ạ. 별 가치 없는 거예요. Nó là cái không có giá trị gì ạ, 사람에 비해서. để so với con người ạ. 네, 그런 가치 없는 존재도 Nhưng kể cả một tồn tại không có giá trị như vậy, 하나님의 허락하심 속에서 죽고 사는 겁니다. nó cũng phải sống và chết trong chủ quyền của Đức Chúa Trời ạ. 예. 하물며 사람은요. Huống hồ là con người ạ. 사람 얼마나 귀한 Con 존재예요? người là tồn tại quý báu biết bao ạ. 천하보다 귀한, Quý hơn cả thiên hạ. 천하보다 귀하다고 했습니다. Kinh Thánh đã nói là chúng ta quý hơn cả thiên hạ. 사람이 죽고 사는 것도 사실은 Nên là thực tế cái việc sống chết của con người ạ 하나님 뜻에 다 들어가는 겁니다. cũng đều nằm ở trong ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 그러지 않겠어요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 그러니까 하나님의 뜻이라고 생각하면 Nếu như mình nghĩ đó là ý muốn của Đức Chúa Trời ạ, 마음의 평강을 가질 수가 thì 있거든요. lòng mình sẽ có được sự bình an ạ. 예. 왜 나에게 이렇게 불행한 일이 있을까? Tại vì sao mình lại gặp phải những cái chuyện bất hạnh như thế này? 그게 하나님 뜻이라면요. Nếu như mà đó là ý muốn của Đức Chúa Trời ạ, 그걸 받아들이는 게 필요한 thì 거예요. mình cần phải tiếp nhận điều đấy ạ. 루터가 구정물 먹는다고 하잖아요. Luther đã nói là tôi sẽ uống cả cái nước bẩn đó đúng không ạ? 하나님 뜻이 최고라는 걸 아니까 그런 Vì ông 겁니다. biết ý muốn của Đức Chúa Trời là tuyệt vời nhất ạ. 예. 살든지 죽든지 Dù sống hay chết, 뜻대로 하소서. xin nguyện theo ý Chúa. 우리가 살아도 주를 위하여 살고 죽어도 주를 위하여 죽나니. Dù tôi sống cũng sống theo Chúa, dù chết cũng chết theo vì Chúa. 예. 아니 죽어도 주를 위하여 죽는다고 하는데 Đã nói là vị đã chết vì dù chết thì cũng chết vì Chúa à? 예. 어려운 일을 못 받겠습니까 우리가? Thì liệu rằng chúng ta lại không có thể chịu được khó khăn hay sao ạ? 사람이 사는데 죽는 일이 가장 큰 일이죠. Trong việc con người sống thì cái việc chết đó là cái điều lớn nhất rồi ạ. 사람이 죽는 것보다 큰 일이 어디 있어요? Làm gì có chuyện nào lớn hơn cái chuyện mà con người phải chết à? 죽음도 받아들인다는데 Ở đây mình còn tiếp nhận cả cái chết à? 그러지 않습니까? Thì lại không tiếp nhận được cái khác 아니 à? 진짜 죽는다 생각해 봐요. Thực sự nghĩ xem ạ, nếu như mà mình chết à? 제가 진짜 감옥에 들어간다 생각하니까 Khi mà thầy suy nghĩ rằng ạ, mình phải vào tù à? 제가 몇 번 말씀드렸죠? Một vài lần thầy cũng đã nói về chuyện này rồi đúng không ạ? 어떤 뭔가 문제가 생겨서 Vì có một vấn đề phát sinh ạ. 진짜 감옥에 들어간다. Nên là suýt chút nữa phải đi vào tù à? 경찰서에 간다. Phải đi vào đồn cảnh sát à? 또 재판을 받아야 된다. Và phải lên tòa. 감옥에 들어가는 일만 생각해도 Chỉ cần nghĩ đến cái chuyện là phải vào tù thôi à? 야 이건 보통 일이 아니에요. Thì đã thấy rằng đây không phải là chuyện thông thường à? 큰 일이거든요. Đây là chuyện lớn à? 사람의 인생 속에서 큰 Đó 일입니다. là cái việc lớn trong cuộc đời của con người à? 그런데 죽음이 다가온다. Nhưng mà nghĩ đến cái việc là cái chết nó đang tìm đến mình. 죽을 수도 있다. Mình có thể chết. 이거만큼 큰 일이 없어요. Thì không có chuyện gì lớn hơn điều này à? 근데 그거를 수많은 그리스도인들이 받아들였다니까요. Nhưng mà nhiều những cơ đốc nhân đã tiếp nhận điều đó à? 주님 뜻대로 죽겠다 이거예요. Ý quyết tâm rằng sẽ chết theo ý muốn của Chúa à? 주님 뜻대로 살기도 하고 죽기도 한다. Sẽ sống theo ý của Chúa và cũng chết theo ý của Chúa à? 우리가 암송은 쉽게 하죠, 그죠? Chúng ta có thể học thuộc lòng một cách dễ dàng về câu này đúng không ạ? 우리가 살아도 주를 위하여 살고 죽어도 주를 위하여 Dù 죽나니. sống cũng sống vì Chúa, dù chết cũng chết vì Chúa. 근데 진짜 그게 죽음이 오면 Nhưng mà thực sự khi đối diện với trước cái chết 진짜 그거 받아들일 수 있겠냐고요. mình có thể thực sự tiếp nhận được điều đó không ạ? 보통 일이 아니에요. Nó không phải chuyện thông thường đâu ạ. 근데 뭐 불행한 일, Nhưng mà những chuyện bất an, bất 마음에 hạnh 들지 않는 일도 những chuyện không vừa lòng mình 분명히 우리 삶 속에 있습니다. kiểu gì nó cũng sẽ có ở trong đời sống của chúng ta. 죽음보다는 훨씬 작은 일이에요. Nhưng mà so với cái chết thì nó rất nhỏ 받아들일 수 있어요. mình có thể tiếp nhận 이 꿀벌은 슬퍼할 시간이 없다 이런 시가 있습니다. Có một bài thơ nói rằng con ong mật nó không có thời gian để khóc
không có thời gian để buồn ạ. 예, 꿀벌은요 너무 바빠요. Con ong mật thì nó rất là bận ạ. 그래서 슬퍼할 시간이 없대요. Nên là thấy bảo rằng nó không có thời gian đâu để mà đi buồn bã. 이 호치민에 백화점이 많이 있는데 Như ở Hồ Chí Minh của chúng ta có rất nhiều trung tâm thương mại ạ. 이 백화점을 처음으로 만든 사람이 있습니다. Có người đầu tiên đã sáng lập ra trung tâm thương mại ạ. 존 워너 메이커라고 하는 Đó là một Sao? người tên là John Wanamaker ạ. 그 미국 사람이거든요. Là một người Mỹ ạ. 그 사람 별명이 백화점 왕이에요. Và biệt danh của ông là ông hoàng trung tâm mua sắm ạ. 백화점을 처음으로 만든 사람이에요. Và ông là người đầu tiên sáng lập ra những trung tâm thương mại ạ. 근데 이 사람은요 자기의 처지를 슬퍼하지 않았다고 그래요. Nhưng mà ông nói rằng ông không có buồn bã về hoàn cảnh của mình ạ. 예, 그분이 말합니다. Và người đó nói rằng 중요한 일에 집중하니까 vì tôi tập trung vào việc quan trọng 예, 작은 일에 슬퍼하지 않았다고 그래요. nên tôi không buồn vì những chuyện nhỏ. 우리 수많은 크고 작은 일들이 발생하죠. 우리 주변에. Xung quanh chúng ta có rất nhiều chuyện lớn nhỏ khác nhau xảy ra đúng không ạ? 예, 그것을 어떻게 극복할 수 있겠습니까? Làm thế nào để chúng ta có thể khắc phục điều đó đây ạ? 그건 중요한 일에 집중하는 거예요. Nếu vậy thì chúng ta chỉ cần tập trung vào những điều quan trọng ạ. 정말 중요한 일이 있어요. Mình có điều thực sự quan trọng ạ. 생명과 관련된 일이 있습니다. Có điều liên quan đến sinh mạng ạ. 사람의 영혼을 살리는 일, Việc cứu sống linh hồn của con người. 그것만큼 중요한 일이 어디 있습니까? Đâu có chuyện gì quan trọng hơn điều này ạ? 전도입니다, 전도. Đó chính là việc truyền giảng đấy ạ. 하나님의 일에 집중해 보셔요. Mình hãy thử tập trung vào công việc của Đức Chúa Trời xem ạ. 그러면 작은 일에 슬퍼할 시간이 없습니다. Nếu vậy thì mình sẽ không có thời gian để buồn vì những chuyện nhỏ ạ. 그걸 극복할 수 있다고요. Mình có thể khắc phục, vượt qua được những điều đó ạ. 그존 워너 메이커가요. John Wanamaker ạ. 그러니까 사람이 많이 자책할 수 있잖아요. 사람이. Như con người ta thì có thể hay tự trách mình đúng không ạ? 다른 사람과 비교해서 Khi mà so sánh mình với người khác ạ. 왜 나는 이렇게 머리가 나쁠까? 그걸 이제 그런 생각이 들었던 것 같아요. Ghê đấy ạ. 머리가 왜 나쁠까? Có thể suy nghĩ rằng là tại sao đầu của mình lại không có thông minh như thế này. 예. 예, 그런데 너무 중요한 일에 집중하다 보니까 Nhưng mà bởi vì ông cứ tập trung vào cái việc rất quan trọng ạ. 예, 그 비교하지 않고 Nên ông không có đem mình ra so sánh ạ. 슬퍼할 시간이 없었다고 Và 합니다. cũng không có thời gian để buồn ạ. 이 사람이 크리스찬이거든요. Người này là một cơ đốc nhân ạ. 예, 우리도요. 이 집중돼야 되는데 집중. Chúng ta cũng cần phải tập trung ạ. 하나님의 일에 집중돼야 됩니다. Mình phải tập trung vào Đức Chúa Trời ạ. 예, 그러지 않겠습니까? Chẳng phải như vậy sao ạ? 정말 커다란 소원이 있어야 됩니다. Mình phải có một cái ước muốn thực sự to lớn ạ. 우리 하계수양의 홍보 영상 보셨잖아요. Chúng ta đã xem video quảng bá hội tu dưỡng mùa hè rồi đúng không ạ? 거기에 목사님이 이런 말씀하셨죠? Ở trong đó mục sư có chia sẻ như thế này đúng không ạ? 우리 시대 그리스도인들이 Cơ đốc nhân trong thời đại của chúng ta 미쳐야 될 것에 미치지 않고 không điên dại vì những thứ cần phải điên dại, 미치지 않을 것에 미친다고. nhưng mà lại điên dại vì những cái không cần điên dại. 세상 사람들은요. 다 어디에 집중합니까? Những người thế gian thì tập trung vào đâu ạ? 돈 버는데 집중하죠. Tập trung rất nhiều vào cái việc kiếm tiền đúng không ạ? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy sao ạ? 무엇을 먹을까, 무엇을 마실까? Ăn gì đây? Uống gì đây? 외모에 집중하고요. Quan tâm rất nhiều về ngoại hình à? 그래서 자기 외모를 꾸미는데 많은 시간과 돈을 투자하죠. Nên đầu tư rất nhiều tiền và thời gian vào cái việc là chỉnh chu ngoại hình đúng không ạ? 예, 그러지 않습니까? Chẳng phải như vậy sao ạ? 밥 먹으러 간다. 맛있는 집이 있으면 거기 줄 서가지고 먹는 거예요. Cũng có những người là đi đến quán ăn ngon mà xếp cả hàng dài để đợi ạ. 예, 한국엔 그런 집이 많더라고요. Thấy bảo ở Hàn Quốc có nhiều nhà hàng như vậy ạ. 뭐 새벽부터 가가지고 줄 서서 먹어요. Họ thậm chí còn phải đến từ sáng sớm để đứng chờ ạ. 교회당에 새벽부터 오시는 분은 안 계시죠? Chắc là ở đây không có ai là đến nhà hội thánh từ sáng sớm đâu đúng không ạ? 그죠? Đúng ạ. 근데 그 밥 먹으러 가는 막 돌아다니고 Nhưng mà lại có những người là đi từ sáng sớm đây đó để tìm kiếm ạ. 이 세상의 재미에 쾌락에 사람들이 막 집중합니다. Người ta đang tập trung rất nhiều, những người thế gian tập trung rất nhiều vào những khoái lạc, những sự vui thú của thế gian ạ. 근데 우리는 어디에 집중해야 될까요? Nhưng mà chúng ta thì cần phải tập trung vào đâu ạ? 관심이 Sự quan tâm của chúng ta 영원한 것에 있어야 돼요. phải đặt ở nơi đời đời ạ. 거기에 집중돼야 됩니다. Chúng 집중. ta phải tập trung vào đó ạ. 바울아, 내가 미쳤도다. Phaolô anh mất trí rồi. 너무 거기 복음에 집중돼 있으니까. Bởi vì Phaolô tập trung rất nhiều vào tin lành ạ. 그럼 조금 미친 사람처럼 보이는 거예요. Nên là người ta nhìn vào giống như một người mất trí rồi ạ. 예. 우리도 이 복음에 집중되면요. Nếu như chúng ta tập trung vào tin lành này ạ, 많은 어려움들을 넘어갈 수 thì 있습니다. chúng ta có thể vượt qua được rất nhiều khó khăn ạ. 예.
이 작은 일에 집중되면은 Nếu như chúng ta tập trung vào những điều nhỏ ạ, 슬픔에 빠져요. thì chúng ta sẽ rơi vào trong nỗi buồn ạ. 연민에 빠진다고 그러죠. Tức là sẽ rơi vào trong cái 내 cảm giác là 처지를 슬퍼하는 거예요. mình sẽ cảm thấy tủi thân ạ. 내 환경과 처지에 빠져서 슬픔에 빠지는 거예요. Mình sẽ rơi vào cái hoàn cảnh là cảm thấy tủi thân, buồn vì cái cảnh của mình ạ. 그런데 중요한 일에 집중돼야 됩니다. Nhưng mình phải tập trung vào cái quan trọng ạ. 이 소녀가 그랬습니다. Và đứa tớ gái này đã như vậy ạ. 그래서 이 소녀가 전도한 거예요. Vì thế nên đứa tớ gái này đã truyền giảng ạ. 예. 전도는 꼭 훌륭한 사람들만 하나요? Truyền giảng thì có phải nhất thiết những người tuyệt vời mới truyền giảng không ạ? 아니죠. 누구나 전도할 수 Ai 있잖아요. cũng có thể đi truyền giảng ạ. 이 계집아이가 Đứa 전도했습니다. tớ gái này cũng đã truyền giảng ạ. 그것도 나하만 장군을 전도했다? Mà lại còn là truyền giảng cho tướng quân Naaman ạ. 대학생이 교수님 전도하는 게 쉽습니까? Cái việc mà một sinh viên đại học truyền giảng cho giáo sư của mình có dễ không ạ? 직장인이 사장님을 전도한다? Người đi làm truyền giảng cho sếp, 얼마나 어려운 일이에요. đó là việc khó biết bao ạ. 그런데 이 소녀가 했잖아요. Nhưng mà đứa tớ gái này đã làm điều này. 이거는 믿음으로 하는 겁니다. Đây là làm bằng đức tin ạ, 예, 지식으로 하는 것도 chứ 아니고, không phải bằng tri thức ạ, 뭐 물질로 하는 것도 아니고, cũng không phải bằng vật chất, 뛰어남으로 하는 것도 cũng 아니고, không phải dùng cái sự vượt trội để làm, 믿음으로 했잖아요. mà làm bằng đức tin ạ. 누구나 전도할 수 있습니다. Ai cũng có thể truyền giảng ạ. 제가 이 사이공 교회 와서 Khi mà thầy đến hội thánh Sài Gòn 예, ạ, 그걸 좀 느꼈어요. thầy đã cảm nhận được điều đó ạ. 야, 이게 한 사람 한 사람 다 귀하다. Đó là mỗi người rất quý báu ạ. 어떤 사람은요, 자기가 구원도 불확실한데 Có người mặc dù sự cứu rỗi còn chưa chắc 자기 chắn ạ, 구원이 불확실해. sự cứu rỗi của người đó còn chưa chắc chắn ạ, 그런데 전도해요. nhưng mà vẫn đi truyền giảng ạ. 그리고 그 사람이 구원받아. Và rồi cái người kia nhận được sự cứu rỗi à? 야, 이런 일도 있구나. Hóa ra cũng có những việc như thế này. 아무래도 이제 교회를 잘 나오고 신앙생활을 잘 하는 사람들이 또 주목을 받잖아요, 교회에서는. Thường thì đúng là ở trong hội thánh hay tập trung vào những người mà đến hội thánh chăm chỉ và thực hiện đời sống đức tin tốt, đúng không ạ? 근데 그 사람만 전도하는 게 아니에요. Nhưng mà không phải chỉ mỗi người đấy mới truyền giảng ạ. 신앙생활을 잘 못하는 사람도, Kể cả những người thực hiện đời sống đức tin không tốt à? 교회를 잘 못 나오는 사람도 Kể cả người không hay đến hội thánh à? 전도를 하더라니까요. Vẫn có truyền giảng à? 그래도 그 구원받은 사람이 또 잘 나와요, 교회에. Và cái người mà được truyền giảng đó thì cũng được đến hội thánh chăm chỉ à? 그러니까 이 교회 형제자매님들 한 분 한 분이 진짜 nên là- 귀한 Nên 거잖아요. là từng người trong anh chị em ạ, rất quý à? 귀한 사람이 따로 있습니까? Có phải là người quý là được đặt riêng ra không ạ? Có phải là 임원들만 riêng những người đặt, 임원들만 귀합니까? hay có phải là chỉ mỗi ban phục vụ là quý à? 임원들만 모여서 뭐가 되겠어요? Mỗi ban phục vụ nhóm lại thì thành cái gì à? 아니죠. Không, đúng không ạ? 한 분 한 분 다 귀한 Từng 거예요. người ai cũng quý 그러니까 à? 우리가 한 분 한 분 다 귀하게 봐야 되거든요. Nên chúng ta phải xem mỗi người ai cũng quý à? 그분이 주님의 일을 하기 때문에 그렇습니다. Vì người đó đang làm công việc của Đức Trời nên mới vậy à? 하나님 그래서 다 귀하게 보시는 거예요. Bởi vậy nên Đức Trời xem tất cả đều là quý báu à? 누구나 전도할 수 있잖아요. Ai cũng có thể truyền giảng, đúng không ạ? 대신에 우리가 입을 열어야 되겠죠. Thay vào đó thì chúng ta phải mở miệng à? 말이라는 게 굉장히 중요한 겁니다. Lời nói là cái rất quan trọng à? 말하지 않으면 전도할 수 없습니다. Nếu không nói không thể truyền giảng à? 아무리 이 여자아이가 믿음이 큰 믿음을 갖고 있다 할지라도 Cho dù đứa tớ gái này có đức tin lớn thế nào đi nữa à? 네, 말하지 않으면 어떻게 해요? Nhưng mà nếu không nói ra thì thế nào à? 사도행전 18장 Chúng ta cùng mở công vụ các sứ đồ đoạn 18 à? 사도행전 18장 Công vụ các sứ đồ đoạn 18 à? 사도행전 18장 9절입니다. Công vụ các sứ đồ đoạn 18 câu 9 à? 사도행전 18장 9절 Các công vụ các sứ đồ đoạn 18 câu 9 à? 밤에 주께서 환상 가운데 바울에게 말씀하시되 두려워하지 말며 잠잠하지 말고 말하라. Ban đêm Chúa phán với Phaolô trong một khải tượng, đừng sợ nhưng hãy nói và chớ làm thinh. 사도 바울에게 말하라고 그랬잖아요. Ở đây đã nói với sứ đồ Phaolô rằng hãy nói à? 전도도 Truyền giảng à? 말을 해야지 되는 거예요. Phải nói thì mới được à? 5절입니다. Câu 5 à? 실라와 디모데가 마게도냐로서 내려오매 바울이 하나님의 말씀에 붙잡혀 Khi Sila và Timôthê từ Macedonia đến thì Phaolô chỉ chuyên lo việc giảng dạy. 하나님도 우리에게 말을 주셨잖아요. Đức Trời cũng đã ban cho chúng ta lời nói. 말씀을 주신 거죠. Chúa ban chúng ta lời của Đức Trời. 하나님도 우리에게 말씀하고 계시고 Đức Trời cũng đang phán với chúng ta.
이 말이 진짜 중요한 Lời 거예요. nói là cái rất quan trọng à. 우리도 말해야 돼요. Chúng ta 필요한 cũng 말을 phải 해야 nói, 됩니다. chúng ta phải nói những lời cần thiết à. 데살로니가 전서 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Thessalonica nhất à. 데살로니가 전서 1장입니다. Thessalonica nhất đoạn 1 à. 데살로니가 전서 1장 Thessalonica nhất đoạn 1 à. 5절입니다. Câu 5 à. 이는 우리 복음이 말로만 너희에게 이른 것이 아니라 오직 능력과 성령과 큰 확신으로 된 것이니. Vì tin lành chúng tôi đã truyền cho anh em không chỉ bằng lời nói nhưng cũng bằng quyền năng, 예. 큰 확신으로 된 것이니. 그러니까 bằng Đức Thánh Linh ạ, và 네. niềm tin xác tín sâu xa nữa. 이 복음이 전해지는 네 가지 요소가 들어 있죠. Ở đây có 4 yếu tố để tin lành được truyền giao đúng không ạ? 결국에는 말을 안 하면 어떻게 성령의 능력이 전달되겠습니까? Nếu không nói thì làm sao mà quyền năng của Đức Thánh Linh có thể được bày tỏ à? 말을 해야 돼요. Nên phải nói à? 마음만 있으면 안 되고요. Nếu chỉ có tấm lòng không thì không được à? 말을 해야 되는 겁니다. Mà phải nói à? 전도의 말을 해야 됩니다. Phải nói lời truyền giảng à? 그 이 아이가 소녀가 전도의 말을 한 거예요. Đứa trẻ này ạ thì đã nói lời truyền giảng à? 우리도 말해야 됩니다. Chúng ta cũng phải nói à? 그죠? Đúng không ạ? 아무리 간절해도 말하지 않으면 Cho dù khao khát đến mấy nhưng nếu như chúng ta không nói à, 어떻게 전도가 thì 되겠어요? làm sao mà có thể truyền giảng được à? 어떻게 알겠어요? Làm sao mà biết được à? 우리 이번에 확답자가 26명인데요. Lần này thì đã có 26 người đồng ý đi đúng không ạ? 남은 2주 동안에 Bây giờ trong 2 tuần còn lại à, 더 전도해야 됩니다. chúng ta phải truyền giảng thêm à? 보통 이제 확답자가 생긴 사람들은 전도를 안 해요. Thường thì những người đã nhận được đồng ý là tham gia rồi thì cái người truyền giảng đó không có đi truyền giảng tiếp à? 아, 이제 확답자 있으니까 여기 집중해야 되겠다. Bây giờ có người đồng ý chứ đi rồi, nên bây giờ安心. mình cứ tập trung vào người này thôi, an tâm. 안심이 돼? Như vậy là an tâm được rồi à? 근데 그렇지 않습니다. Nhưng mà không à? 예. 그 마지막에 또 취소할 수도 있어요. Có thể là đến giây phút chót ạ thì lại người đấy hủy không đi à? 지금도 이제 못 간다고 하는 사람들이 생기죠. Bây giờ cũng có người nói là không có đi được đúng không ạ? 뭐 어쩔 수 없이 뭐 집안에 누가 돌아가셔서 Nên là 못 vì 가시는 trong gia 분도 đình 있고. có ai đó vừa mới mất nên là không có thể đi được. 약속은 했는데 이제 뭐 여러 가지 핑계로 안 가시는 분도 Hay nhưng 있고. cũng có người là hứa rồi nhưng mà lấy cớ vì này vì kia mà không đi được à? 이 학예 수양회는요 2명, 3명 얼마든지 전도할 수 있습니다. Hội tu dưỡng mùa hè, một người chúng ta có thể truyền giảng cho 2-3 người đều được à? 예, 우리 교회 전체가 전도하러 가는 거기 Tại vì 때문에 tất cả toàn bộ hội thánh của chúng ta đi là đi để truyền giảng à? 도와줄 사람들이 많은 거예요. Nên xung quanh mình có rất nhiều người để có thể hỗ trợ truyền giảng à? 이 학예 수양회만큼 전도하기 좋은 기간이 없어요. Không có cái thời gian nào là cái cơ hội tốt bằng hội tu dưỡng mùa hè. 한 번 들어가면 못 나옵니다. Bởi vì một khi đã vào nghe là phải nghe hết à? 그렇죠? Đúng không ạ? 뭐 차가 있어요, 뭐가 있어요? Làm gì có xe mà về giữa chừng à? 거기서 그냥 계속 있는 거예요. Nên là phải liên tục nghe tiếp ở 그리고 thế ạ. 형제자매님들랑 얼마나 친해져요. Và với lại là có thời gian thân thiết với anh chị em biết bao ạ. 예, 같이 밥을 먹고 같이 잠을 자고. Có thể cùng ăn, cùng ngủ với mọi người. 예, 이게 정말 친해지는 일이거든요. Đây là cái việc mà giúp cho mình có thể 이거- trở nên thân thiết ạ. 새로 교회를 오신 분이라도 Thế kể cả những người lần đầu tiên đến hội thánh ạ, 예, 형제자매님들랑 금방 가까워지는 거예요. có thể nhanh chóng ạ, thân thiết với lại anh chị em hội thánh ạ. 이게 가까우면 경계가 풀어지고 마음이 열리죠. Khi mà đã thân thiết rồi thì tấm lòng cũng sẽ được nới lỏng ra đúng không ạ? 마음이 편해져야 구원을 받죠. Tấm lòng phải được nới lỏng ra thoải mái thì mới có thể nghe được lời của Chúa và nhận được sự cứu rỗi à. 경계심을 갖고 있으면은 구원받기 어렵잖아요. Còn nếu như mà cứ mang theo cái lòng căng thẳng cảnh giác thì khó để có thể nghe lời của Chúa và nhận được sự cứu rỗi đúng không ạ? 얼마든지 더 전도할 수 있는 거예요. Mình có thể truyền giảng được nhiều hơn nữa. 그러니까 확답 받으신 분들도 Nên kể cả những anh chị em đã được nhận cái lời đồng ý của cái người mình truyền giảng 더 데리고 오세요. thì mình cứ dẫn thêm nữa đi ạ. 아직 부족합니다. Bây giờ vẫn còn thiếu à? 더 많은 분들이 갈 수 있어요. Vẫn có nhiều người có thể đi được nữa à? 너무 좋은 기회잖아요. Đây là cơ hội rất tốt đúng không ạ? 학예 수양회 내년 이번에 뭐 전도 못하면 또 내년이에요. Lần này mà không được thì là đến năm sau ấy ạ. 이 게지바이는 확신이 있었어요. Đứa 확신. tớ gái đã có niềm tin chắc chắn à? 하나님 살아계신다 이거예요. Là Đức Chúa Trời tồn tại à? 하나님이 정말 Đức 살아계십니까? Chúa Trời thực sự tồn tại. 살아계시잖아요. Đức Chúa Trời tồn tại đúng không ạ? 잠언 21장 보시죠. Châm ngôn là 21 à? 잠언 Châm ngôn à?
21장입니다. đoạn 21 à? 28절. Câu 28 à? 같이 읽어 보실까요? Chúng ta cùng đọc ạ. 거짓 nhân chứng giả 증인은 dối sẽ bị hư mất, 패망하려니와 nhưng người 확실한 biết 증인의 lắng nghe 말은 sẽ được 힘이 nói mãi. 있느니라. 예, 확실한 사람은 Người mà có sự chắc chắn à, 예, 사람의 마음을 움직일 수 있습니다. thì có thể làm dịch chuyển lòng người à, 예. 거짓말도요. kể cả lời nói dối à. 큰 소리로 Nếu như mà nói một cách lớn tiếng 자주 말하면 và nói một cách thường xuyên à, 사람들이 속는데요. thì thấy bảo rằng người ta cũng sẽ bị gạt à. 예, 히틀러가 한 얘기입니다. Đó chính là lời chia sẻ của Hitler, 거짓말도 kể cả một lời nói dối. 큰 소리로 자신 있게 말하는 Nhưng 거죠. nếu như mà nói một cách tự tin và nói một cách lớn tiếng à, 자주 말하면 và nói thường xuyên à, 사람이 속는다고 그래요. thì có thể khiến người khác bị lừa. 영업사원 있잖아요. Có những cái nhân viên kinh doanh à, 예, 차를 팔고 người ta bán xe 또 부동산을 이제 임대업을 하고 hay là giới thiệu cái sản phẩm bất động sản của mình à, 그런 사람들. những cái người như vậy à, 그 사람들을 많이 만나요. 자주 만나고 những người đấy à, người ta liên tục đi gặp người ta à, 자주 말하고 thường xuyên nói à. 차를 많이 판 어떤 사람이 있었습니다. Cũng có người bán được rất là nhiều xe đó như thế này à. 그 사람 열심히 돌아다니고 사람들을 만나요. Người này đi đây đi đó rất chăm chỉ và rất chăm chỉ cái việc gặp người khác à. 차를 진짜 많이 팔았어. Người này đã bán được rất là nhiều xe 근데 à. 그분이 하는 말이 그러더라고요. Nhưng mà lời mà người đó nói là như thế này à. 누군가가 차를 살 때가 올 때 Khi mà có ai đó đến mua xe à, 누구한테 사겠냐? thì sẽ mua xe của ai. 그래도 한 번이라도 얼굴 본 사람한테 산다는 거예요. Thì dù sao đi nữa người ta sẽ mua xe của cái người mà mình đã từng gặp mặt một lần à. 그러니까 이 사람들을 만나고 익숙해지는 게 굉장히 중요하고. Nên cái việc mà người này đi gặp người khác và cho người khác quen thuộc về mặt của mình à, cũng rất là quan trọng à. 전도도 마찬가지입니다. Trong việc truyền giảng cũng vậy à. 하나님이 필요로 할 때, 하나님 필요할 때 Khi mà cần đến Đức Trời à, 누구한테 물어보겠어요? thì người đó sẽ hỏi ai đây à. 네. Khi mà cần biết về Đức Trời à. 그리스도인이 열심히 전도하고 다니면요, Khi mà cơ đốc nhân chăm chỉ đi đây đi đó truyền giảng ạ, 그 진리에 관한 질문을 하는 사람이 분명히 thì 나옵니다. nhất định sẽ có những cái người đặt câu hỏi về chân lý à. 베드로전서에도 있잖아요. Ở trong 베드로전서. và trong Phi-rơ nhất cũng có đúng không ạ? 네? 소망에 관한 이유를 묻는 자들에게 Hãy chuẩn bị sẵn sàng 너는 뭐 그렇게 즐겁냐? để đối chất với những người hỏi anh em về niềm hy vọng của anh em đúng không ạ? 세상에서 즐기는 것도 별로 없는 것 같은데 Có vẻ như trong thế gian này thì có nhiều cái không có để tận hưởng vui vẻ, 항상 즐겁거든 사람이. nhưng mà người ta vẫn rất là vui vẻ. 뭐 가진 것도 별로 없는 것 같은데 Có vẻ như là không có nhiều cái à, 기쁘거든요. nhưng mà vẫn vui à, 자신감이 있고 vẫn tự tin à. 그걸 묻는다니까요. Người ta sẽ 사람들이. hỏi, người ta nhìn vào cái đó của mình à và sẽ hỏi mình cái đấy à. 교회 가면 뭐가 그렇게 좋아? Đến hội thánh có gì mà thích vậy? 그 하나님 말씀 들으면 뭐가 그렇게 좋아? Nghe lời của Đức Trời có gì mà thích vậy à? 그걸 진짜 물어요. Người ta thực sự sẽ hỏi điều đó à? 세상 사람들은 그런 마음이 없기 때문에 Vì trong những người thế gian thì không có tấm lòng đấy à? 세상의 것들은 채워도 공허하잖아요. Người ta dùng những cái của thế gian lấp vào nhưng cũng không có làm đi cái, không có lấp được cái khoảng 그러니까 trống à? 항상 공허함이 있거든요. Nên là luôn có cái cảm giác là thiếu vắng à? 근데 그리스도인이 공허합니까? Nhưng mà cơ đốc nhân thì có cái cảm giác là trống vắng không à? 말씀을 들어도 공허합니까? Dù nghe lời của Chúa thì có cảm thấy trống vắng không à? 공허한 건 세상 것이 공허한 거예요. 세상의 것들은 공허합니다. Những cái của thế 허무합니다. gian là trống vắng, hư vô đúng không ạ? 채워도 Dù lấp đến mấy ạ, 만족이 안 되거든요. cũng không có cái sự thỏa mãn à? 죄를 지어도 그때뿐이고 만족이 안 Dù 되거든요. có phạm tội ạ, thì chỉ có vui vẻ lúc đó thôi ạ. 근데 하나님의 말씀 안 그렇잖아요. Nhưng mà lời của Đức Trời thì không có như vậy đúng không ạ? 하나님의 것은 채우면 채울수록 만족하잖아요. Lời của Đức Trời mình càng lấp bao nhiêu thì mình càng được thỏa mãn bấy nhiêu đúng không ạ? 너무 좋잖아요. Rất là tốt đúng không 우리 ạ? 구원받고 나서 Và sau khi nhận được sự cứu rỗi à, 신앙생활 할 때 너무 좋잖아요. khi mà mình thực hiện đời sống đức tin thì rất là tốt đúng 야, không ạ? 이 구원을 복음을 깨닫는 것이 너무 좋잖아요. À, cái việc mà nhận biết tin lành này là điều rất tốt. 내가 구원받아서 야, 이 천국에 갈 수 있게 됐다는 그 사실이 Cái sự 얼마나 만족스럽습니까? mình thỏa mãn biết bao về cái việc mình đã nhận được sự cứu rỗi và có thể lên được thiên đàng ạ. 우리 하나님의 말씀이 우리를 위로하지 않습니까? Chẳng phải lời của Đức Trời thì an ủi chúng ta hay sao ạ? 공허하지가 않아요. Không có trống vắng à, 만족이에요, 만족. mà là thỏa mãn à. 그러니까 그것을 묻는 사람들이 반드시 생기게 됩니다. Thế nhất định sẽ có những người hỏi à.
나아만 장군이 왜 그 보잘것없는 게지바의 말을 들었겠어요? Tại vì sao tướng quân Naaman lại nghe lời của một đứa tớ gái không có gì như vậy à? 뭐 본인의 그 처지, 나아만 장군이 지금 너무 간절한 처지였기 때문에 그런 것도 있지만 Mặc dù cũng có phần đó là bởi vì tướng quân Naaman đang rất là khao khát trong cái hoàn cảnh của mình ạ. 이 게지바이가 Nhưng mà đứa tớ gái này ạ, 그 나아만 장군의 아내를 그 섬겼잖아요. là người phục vụ vợ của Naaman đúng không ạ? 분명히 하나님 얘기를 많이 했을 겁니다. Có lẽ rằng đứa tớ gái này đã nói nhiều về Đức Chúa Trời ạ. 그리고 확신 있는 삶을 계속 살아갔을 거예요. Và có lẽ rằng nó đã được, đứa tớ gái này đã sống một cái đời sống rất chắc chắn ạ. 그리고 성실하게 살았을 Và 거예요. đã sống rất siêng năng ạ. 그리스도인처럼 살았을 거예요. Có lẽ đã sống như một cơ đốc nhân ạ. 네, 그러니까 그 말을 듣는 거예요. 나아만 장군이 그 아이의 말을 들었던 거예요. Vì thế nên tướng quân Naaman mới nghe lời của đứa tớ gái ạ. 네, 그렇지 않으면 말을 들을 수가 없어요. Chứ không ạ thì không thể nghe được đâu ạ. 네, 삶을 보는 겁니다. Người ta nhìn vào đời sống, chính đời sống đó mà tiếp nhận ạ. 그 경건한 삶을 보고 말을 듣는 거잖아요, Tức 그죠? là nhìn vào chính đời sống tin kính đó mà người ta 예, nghe ạ. 우리가요 확신 있게 살아야 됩니다. Chúng ta phải có một đời sống chắc chắn rõ ràng ạ. 하나님이 살아계신 게 확실해요. Việc Đức Chúa Trời tồn tại là điều chắc chắn trong mình ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 하나님 살아계십니다. Đức Chúa Trời thực sự tồn tại ạ. 하나님 없는 것처럼 살면 안 되는 거예요. Nếu như mà mình sống như không có Đức Chúa Trời thì không được ạ. 이스라엘 왕을 보십시오. Mọi người hãy nhìn vào vua của Israel xem ạ. 군대 장관 나아만이 이스라엘 왕에게 갔습니다. 처음에. Đầu tiên ạ, tướng quân Naaman đã đến với vua của Israel ạ. 하나님 때문에 온 거예요. Ông đến vì Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 능력을 얻기 위해서 온 겁니다. Ông đến để nhận được quyền năng của Đức Chúa Trời ạ. 이스라엘 왕이 깜짝 놀라잖아요. Nhưng vua của Israel đã rất kinh ngạc đúng không 아니 ạ? 이걸 어떻게 고쳐? Làm sao mà bệnh này ta chữa được? 말도 안 되지. Đấy là điều phi lý. 믿음이 없어요. Vua Israel không có đức tin ạ. 이스라엘 왕이 게지바이만도 못하는 거예요. Vua của Israel không bằng đứa tớ gái à? 믿음이 없는 거예요. Không có đức tin à? 예. 하나님 살아계신 게 사실이잖아요. Đức Trời tồn tại đó là sự thật đúng không ạ? 그렇지 않습니까? Chẳng phải vậy hay sao ạ? 성경이 사실이에요. Kinh Thánh là sự thật à? 한 구절도 틀린 게 없습니다. Trong Kinh Thánh không có một câu nào là sai ạ. 반드시 이 성경 말씀대로 됩니다. Tất cả mọi thứ nhất định sẽ được trở nên giống như lời Kinh Thánh à? 지금 세상 돌아가는 건 보셔요. Mọi người hãy nhìn vào cách thế gian bây giờ đang vận hành xem ạ. 와, AI가 Bây giờ AI à? 너무너무 무섭지 않습니까? Chẳng phải rất rất đáng sợ hay sao ạ? 우리가 그 전에는 이제 네이버 검색, 구글 검색, 뭐 유튜브에서 검색하고 Trước đây ạ, chúng ta mà đi tìm kiếm cái gì thì chúng ta vào Google hay là vào YouTube để tìm kiếm đúng không ạ? 그런 것도 인터넷에 막 정보가 많으니까 신기했잖아요. Và chỉ vào đó thôi chúng ta đã thấy có rất nhiều thông tin thì chúng ta đã thấy thần kỳ rồi ạ. 근데 요즘 사람들은 AI 검색을 하죠. Nhưng mà bây giờ dạo gần đây người ta hay tìm kiếm ở trên AI đúng không ạ? AI는요, 진짜 이게 내 말을 알아듣는 것 같아. AI có vẻ như nó hiểu lời mình nói à? 그리고 착각이 들어요. Và nó lầm tưởng à? 뭔가 인격체 같은 느낌이에요. Nó giống như một cái thể nhân cách à? 그래서 검색해주면은 Nên khi mà mình tìm kiếm nó, 자세하게 이제 결과를 알려줍니다. nó sẽ cho mình biết một cái kết quả rất chi tiết à? 감사합니다 해야 될 것 같아. Và có lẽ phải nói cái lời cảm ơn nó à? 그럴 정도로 Đến mức đấy đấy ạ. 인격체 같이 느껴지는 거예요. Cảm giác giống như một nhân cách sống à? 말을 잘 알아듣고 Nó nghe lời mình rất là tốt à? 필요한 걸 제공해 줍니다. Nó cung cấp cho mình những điều cần thiết à? 요한계시록 13장에 Ở trong Khải Huyền đoạn 13 말하는 우상이 등장한다고 그랬죠? có nói đến một thần tượng biết nói đúng không ạ? Sẽ 말하는 xuất hiện 우상. một thần tượng biết nói à? 그뭐 10년 전, 20년 전만 해도요. Từ 10 năm hay 20 năm trước thôi ạ. 이게 잘 실감이 안 나요. Người ta không có cảm thấy thực tế về điều này lắm à? 말하는 우상이 나온다? Một thần tượng biết nói. 근데 AI가 등장하면서 Nhưng khi mà AI xuất hiện à? 진짜 말하는 우상 실감이 나는 거예요. Thì người ta cảm thấy rất hiện thực về cái câu nói rằng thần tượng biết nói à? AI가 하나님을 따라하는 거예요. AI là bắt chước theo Đức Chúa Trời à? 하나님 모든 걸 다 아시잖아요. Đức Chúa Trời thì biết mọi điều đúng không ạ? AI는 모르는 게 없어요. AI nó không có gì là không biết à? 모든 거 다 알아요. Nó biết hết à? 그리고 나중에는 Và sau này 우리 개인 정보도 AI가 다 알 겁니다. AI nó sẽ biết cả thông tin cá nhân của chúng ta. 지금 막 중국에도 Bây giờ kể cả bên Trung Quốc à? 현금이 다 없어지잖아요. Tiền mặt người ta đã gần như không còn nữa à? 베트남에도 지금 계좌까지 다
확인해가지고 세금 걷는다고 그러죠? Bây giờ Việt Nam của chúng ta là cũng xem hết kỹ cả số tài khoản để thống kê thuế đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 그러더라고요. 장사하시는 분들이. Thế bảo rằng là những người nào làm kinh doanh ạ? 그럼 정부에서 Thì chính phủ ạ, 그 개인에 관한 회사에 관한 걸 다 아는 거예요. người ta sẽ biết hết những thông tin liên quan đến cá nhân và công ty của mình ạ. 다 아는 거 다. Biết hết ạ? 하나님처럼 되는 거야. Giống như Đức Chúa Trời ạ. 그 AI 우상이 나타날 겁니다. Sẽ xuất hiện cái thần tượng AI ạ, 말하는 우상. là thần tượng biết nói ạ. 또 심판할 수 있는 권리를 가진 그런 우상이 나타날 거예요. Và có quyền lực có thể phán xét ạ. Sẽ 지금- xuất hiện một thần tượng như vậy ạ. 세상이 그렇게 되고 Và 있다니까요. bây giờ thế gian nó đang như vậy rồi ạ. 그러니까 요한계시록의 그런 말씀들이 이해가 되는 그런 시대가 됐잖아요. Bây giờ chúng ta đã là một thời đại có thể hiểu được những lời nói ở trong Khải Huyền, đúng không ạ? 하나님의 말씀은 그대로 이루어지잖아요. Lời của Đức Chúa Trời đang ứng nghiệm y như vậy ạ. 성경이 사실이니까 그렇죠. Vì lời Kinh Thánh là sự thật nên mới vậy ạ. 예. 지옥이 있는 게 사실입니다. Việc có địa ngục là sự thật ạ. 그 농담이 아니잖아요. Đó không phải là lời nói đùa ạ. 그러니까 생각을 해봐야 돼요. Mình phải nghĩ xem ạ, 예? 지옥이 있는지, có địa ngục hay không? 예? 지옥에 가면 어떻게 되는 건지, Nếu như đi xuống địa ngục thì sẽ như thế nào? 정말 내 주변 사람들이 지옥에 떨어지는지 Có thực sự là nếu những người xung quanh của mình có đi xuống địa ngục hay không? 그걸 생각을 해봐야 Mình phải 된다니까요. nghĩ về điều đó ạ. 그 사실이니까. Vì đó là sự thật ạ. 모르드게가 Mặc-đô-chê ạ, 에스더에게 말하잖아요. đã nói với Ê-sê-tê rằng 너는 왕궁에 있으니 홀로 화를 면할 거라고 생각하지 con 말라. đừng tưởng một mình con sẽ miễn được cái tai họa này vì con đang ở trong cung. 우리가 자꾸 착각을 합니다. Chúng ta thì thường hay lầm tưởng ạ, 예, 우리 잊어버립니다. chúng ta hay quên ạ. 내가 구원받았기 때문에 Vì chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi ạ, 큰 문제가 없어졌거든요. thì cái vấn đề lớn nhất của mình đã được giải quyết rồi ạ. 큰 불이 꺼졌어요. Cái ngọn lửa lớn nhất nó đã bị dập rồi ạ. 그러니까 급하게 생각 안 합니다. Nên là mình không có suy nghĩ gấp gáp ạ. 근데 지옥 가는 사람들 있잖아요. Nhưng mà có những người đi xuống địa ngục ạ. 예, 우리 가족 중에도 아직 구원받지 못한 사람들이 Trong 있어요. gia đình của chúng ta vẫn có những người chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 우리 주변에 많은 사람들이 예, 구원을 못 받았습니다. Xung quanh chúng ta vẫn có những người chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 지옥이 진짜 있냐고요. Thực sự có địa ngục hay không? 그러니까 전도하죠. Phải thế thì mới truyền giảng chứ ạ. 지옥이 있다는 게 믿어져야 전도하죠. Mình phải tin là có địa ngục thì mới truyền giảng chứ ạ. 교회에 사람 불러서 뭐 할 겁니까? Chứ gọi người hội thánh đến là làm gì ạ? 아무 의미 없어요. Không có ý nghĩa gì ạ? 지옥이 있으니까 전도하는 거예요. Vì có địa ngục nên mới truyền giảng à? 그러지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 그 영국에서 Ở bên Anh à? 이제 한 사형수를 어떤 목사님이 이제 전도를 했습니다. Có một mục sư đã đi truyền giảng cho một tử tù à? 이제 사형 판결을 받았기 때문에 언제든지 죽을 수 있어요. Vì người này đã được tòa tuyên án là tử hình ạ, nên là người này có thể chết bất cứ lúc nào ạ. 근데 그 전도를 하니까요. Nhưng khi mà mục sư này truyền giảng ạ, 예, 그 사형수가 이렇게 말을 했답니다. tử tù này đã nói như thế này ạ: 하나님이 진짜 있어? thực sự có Đức Chúa Trời không? 진짜 지옥이 있다고? Thực sự có địa ngục hả? 만약에 진짜 지옥이 있으면 Nếu như thực sự có địa ngục, 영국 시내, 런던 시내에 이 영국 시내가 유리병으로 다 깔려 있다 할지라도 내가 유리병 깨진 유리병으로 다 깔려 있다 할지라도 내가 무릎으로 기어서 사람들에게 지옥 가는 것을 막겠다. thì nếu như mà cả thành phố London của Anh mà giải bằng toàn bộ những cái mảnh sành vụn thì tôi sẽ nguyện quỳ gối đi suốt thành phố, đi đây đi đó để ngăn người ta không có đi xuống địa ngục. 이게 이제 유명한 얘기거든요. Đây là một câu chuyện nổi tiếng à? 그러니까 그 사형수 믿지 않는 거예요. Tức là người này, cái tử tù này không tin là có địa ngục à? 하나님이 있고 지옥이 있다 안 Người này không 믿었어요. tin là có địa ngục và có Đức Chúa Trời à? 이제 목사님이 전도를 하니까 Vì mục sư truyền giảng à? 그걸 비웃는 거죠. Nên là người này mới cười cợt à? 진짜 지옥이 있다고? Thực sự có địa ngục hả? 그게 너무나 큰 문제잖아요. 지옥이 있다는 건. Nếu như cái việc mà có địa ngục thực sự thì đây là vấn đề rất lớn đúng không ạ? 그러니까 자기가 그 무릎으로 그 유리 그 파편을 걸어가는 한이 있다고 할지라도 이렇게 중요한 문제는 전도 안 하겠냐 이거예요. Ý người này muốn nói là cái vấn đề này nếu là vấn đề quan trọng như vậy thì không thể là mà không nói được, kể cả là phải quỳ gối đi trên những mảnh sành đó à? 하나님을 안 믿는 사람도 이 문제를 생각하면 이건 정말 중요한 문제구나 이렇게 생각이 드는 거예요. Tức là kể cả những người không tin thì cũng biết rằng đây là cái vấn đề quan trọng à?
우리는 믿는 사람들이잖아요, 그죠? Nhưng mà chúng ta là những người tin à? 뭐 에스더처럼 왕궁에서 아무 문제 없이 예, 그렇게 지내면 안 되는 거예요. Tức là mình không được ở trong cung và sống như là không có vấn đề gì giống như ECT được à? 그렇잖아요. Đúng à? 지옥 가는 사람 생각을 해야 돼요. Mình phải nghĩ đến những người đi xuống địa ngục à? 정말 지옥이 있을까 생각을 해봐야 돼요. Mình phải thực sự nghĩ xem có địa ngục hay không à? 예. 지옥이 있잖아요. Có địa ngục đúng không ạ? 지옥이 없으면 Nếu như không có địa ngục à? 예수님이 왜 십자가에 못 박힙니까? Thì tại sao Đức Chúa Giêsu lại bị đóng đinh trên thập tự giá à? 많은 사람들이 Nhiều người à, 전도하다가 매를 맞았습니다. đã bị đánh khi truyền giảng à? 전도하다가 옥에 갇히고 Cũng bị giam vào ngục khi bị truyền giảng à? 예, 죽는 사람들도 많이 있잖아요. Cũng có nhiều người chết đúng không ạ? 왜 그렇게 할까요? Tại vì sao lại vậy à? 지옥이 있기 때문에 그렇게 한 Vì 거잖아요. có địa ngục nên mới vậy đúng không ạ? 우리가 그 생각을 해야 됩니다. Chúng ta phải có suy nghĩ đó à? 사실이잖아요. Đây là sự thật đúng không ạ? 이 전도하는 거 부끄럽게 여길 필요가 없어요. Mình không cần phải xem cái việc truyền giảng đó là điều xấu hổ à? 사실이기 때문에. Vì đây là sự thật à? 전도하면 좋은 소리 못 듣죠? Khi mà chúng ta truyền giảng thì không được nghe những lời hay đúng không ạ? 그것도 두려워할 필요 없어요. Và mình cũng không cần phải sợ điều đó à? 왜냐면 사실이니까. Vì đó là sự thật à? 지옥이 있기 때문에. Có địa ngục à? Vì 그리고 với vậy. 구원받으면 행복해지잖아요. Và khi mà nhận được sự cứu rỗi thì sẽ trở nên hạnh phúc đúng không ạ? 안 그렇습니까? Không như vậy hay sao ạ? 구원받은 사람은 행복해지잖아요. Người mà nhận được sự cứu rỗi thì hạnh phúc đúng không ạ? 그 행복을 전해줘야 되지 않겠어요? Và chẳng phải là mình phải truyền giao cái hạnh phúc này hay sao ạ? 지혜롭게 전도하는 것은 필요합니다. Mình cần phải truyền giảng một cách khôn ngoan à? 예, 그러나 너무 그 지혜를 생각하다 보면 말을 못해요. Nhưng mà nếu như mà mình cứ suy nghĩ về cái sự khôn ngoan quá thì mình sẽ không có thể mở lời truyền giảng được ạ. 때로는 하나님께 맡기고 Đôi lúc mình cũng cần phải giao phó lên Đức Chúa Trời ạ. 말을 해야 될 때도 있는 거예요. Và phải nói à? 아직 시간 많이 남았습니다. Bây giờ vẫn còn nhiều thời gian à? 전도해야 돼요. 전도. Chúng ta phải truyền giảng à? 이 나아만 장군이 Tướng quân Naaman này à? 이제 마음에 문제가 생겼잖아요. 그죠? Đã có vấn đề trong tấm lòng đúng không ạ? 열왕기하 5장을 보시죠. Chúng ta cùng mở các vua 2 đoạn 5 ạ. 열왕기하 5장 Các vua 2 đoạn 5 ạ. 11절입니다. Câu 11 ạ. 나아만이 노하여 물러가며 가로되 내 생각에는 저가 내게로 나와 서서 그 하나님 여호와의 이름을 부르고 당처 위에 손을 흔들어 문둥병을 고칠까 하였도다. Nhưng Naaman nổi giận và bỏ đi và nói, ta nghĩ rằng chính ông ấy sẽ đi ra đón ta, đứng gần mà cầu khẩn danh Giê-hô-va Đức Chúa Trời của ông ấy, đưa tay qua lại trên chỗ bệnh và chữa lành cho ta. 네, 나아만 생각과 다르니까 이 마음에 문제가 생겼어요. Vì cái điều này nó khác với suy nghĩ của Naaman nên ông đã có vấn đề trong lòng ạ. 그래서 이제 집에 가려고 그랬죠. Nên ông đã định về nhà. 13절에 Câu 13. 종들이 만류했습니다. Các đầy tớ đã ngăn ông ạ. 네, 종들이 만류했습니다. Các đầy tớ đã ngăn ạ. 아니 큰 일을 행하라 하였다면은 Nếu như mà nói đã làm việc lớn à? 문둥병을 고치는데 못할 일이 있겠습니까? Nếu như mà phải nói rằng phải làm việc lớn để chữa được bệnh phong hủ này thì chẳng nhẽ lại không làm hay sao? 아니 그런데 이 물에 들어가서 씻는 거는 아무것도 아니잖아요. Thế nhưng mà cái việc mà xuống nước tắm nó chả là cái gì cả đâu ạ. 그냥 하면 되잖아요. Thì chỉ cần làm là được mà. 작은 일이잖아요. Nó là việc nhỏ thôi ạ. 작은 일. Việc nhỏ. 그 믿음을 격려한 거예요. Những người đầy tớ này đã động viên khích lệ đức tin cho Naaman à. 야, 이 나아만 장군의 마음이 바뀌었어요. Tấm lòng của Naaman đã thay đổi à. 야, 이게 참 중요한 부분입니다. Điều này là phần quan trọng à. 우리가 전도하는 것은 Cái việc mà chúng ta truyền giảng à, 혼자 하는 게 không phải là 아니거든요. một mình truyền giảng à. 혼자 전도를 다 할 수가 없어요. Mình không thể nào mà một mình truyền giảng hết được à. 같이 하는 겁니다. Nó 같이. phải làm cùng nhau à. 같이. Cùng nhau à. 출애굽기에 보면은 Ở trong Xuất Ai Cập Ký à, 모세가 태어나는 장면으로 시작이 되죠. được bắt đầu bằng cảnh Môi-se sinh ra đúng không ạ? 예. 거기에 산파들이 나옵니다. Ở trong đó có nói đến những bà đỡ à, 산파들. bà đỡ à, 아이를 낳는데 도와주는 사람들이에요. là những người mà giúp đỡ người đang đẻ con à. 예. 그 산파들이 경건한 사람들이잖아요. Những bà đỡ đó là những người tin kính đúng không ạ? 믿음이 있는 Là 사람들이에요. những người có đức tin à. 아이를 혼자 못 낳는다니까요. Phụ nữ những người thời đó không có thể tự mình đẻ con được à. 산파가 있어야 되는 거예요. Phải có bà đỡ à.
우리 교회에도 산파가 많잖아요. Ở trong hội thánh của chúng ta cũng có nhiều bà đỡ đúng không ạ? 전도하는데 도와주는 사람들이 많잖아요. Có rất nhiều người giúp đỡ chúng ta trong việc truyền giảng được ạ. 한 번은 이제 전도를 하는데 Có một lần khi đi truyền giảng ạ, 전도 집회를 이제 교회를 가야 됩니다. phải đến hội thánh để tham gia hội thảo kinh thánh à? 교회까지 가는데 1시간 반 정도 Nhưng 걸립니다. mà từ nhà đến hội thánh nghe ạ, thì mất khoảng tiếng rưỡi à? 근데 별로 안 친한 사람을 전도를 하니까 Mà lúc đấy là thầy phải truyền giảng cho người không thân mấy à? 할 말이 없어요. Nên không có gì để nói à? 한 30분 정도 이야기하다가 Nên nói chuyện được khoảng 30 phút thôi ạ. 1시간 동안 할 말이 없어요. Xong rồi trong 1 tiếng đồng hồ là không có gì để nói nữa ạ. 되게 어색하더라고요. Nên rất là ngượng ngùng ạ. 아, 같이 전도하는 게 참 중요한 거구나. Nên thầy mới thấy là truyền giảng cùng nhau thực sự rất quan trọng ạ. 한 명, 두 명 같이 동행하면요. Cùng 1-2 người đồng hành với nhau thôi ạ. 그 이제 이렇게 서로 번갈아가면서 Thì có 얘기하거든요. thể thay phiên nhau nói à. 그러니까 대화도 풍성해지고 Cuộc hội thoại nó cũng trở nên phong phú hơn à. 분위기도 부드러워지고 Bầu không khí trở nên mềm mại hơn à. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 이 학예 수양회에 이 나만의 종들 같은 사람들이 많이 있습니다. Ở trong hội tu dưỡng mùa hè cũng sẽ có nhiều người giống như đầy tớ của Naaman ạ. 또 우리가 그 일을 해야 됩니다. Và chúng ta phải làm việc đó nữa ạ. 네, 내가 전도하지 않아도요. Kể cả mình không truyền giảng ạ, 같이 이야기할 수 있거든요. mình có thể cùng nói chuyện với người đó ạ. 그러니까 내가 아버지를 전도하는데 Ví dụ như khi mình truyền giảng cho bố mình ạ, 아버지는 연세가 많잖아요. bố mình thì có nhiều tuổi ạ. 네? 그럼 교회 안에 Thì vậy thì ở trong hội thánh ạ, 비슷한 연배를 갖고 있는 sẽ có, 형제자매님들이 도와주면 너무 좋은 거예요. thì sẽ có những anh chị em ở cái độ tuổi tương xứng với lại bố của mình ạ, mà giúp đỡ thì rất là tốt ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 이 공통점이 많을수록 마음이 쉽게 열리고 Càng có điểm chung nhiều thì sẽ càng dễ mở lòng hơn ạ. 필요하다니까요. Điều đó là cần thiết ạ. 우리가 학예 수양회 때 같이 전도하는 거예요. Trong hội tu dưỡng mùa hè là tất cả chúng ta cùng truyền giảng ạ. 그래서 당연히 기도도 같이 하고 Đương nhiên là cầu nguyện phải cùng nhau rồi ạ. 또 같이 맞이하고 Chúng ta cùng tiếp đón mọi người nữa ạ. 또 할 수 있으면 내가 말도 건네고 Nếu có thể thì chúng ta cứ mở lời nói chuyện ạ. 예, 그렇게 해야 되는 겁니다. Chúng ta phải làm như vậy ạ. 이 침상에 누워 있던 중풍병자 아시죠? Mọi người biết cái người bị bại liệt nằm ở trên giường đúng không ạ? 예, 4명의 친구들이 4 người bạn đã vác cái giường 침상째 예수님께 들고 갔습니다. cùng người bạn đó đến với Đức Chúa Giêsu ạ. 예, 그 친구들에게도 Kể cả đối với những người bạn đó 믿음이 있잖아요. cũng có đức tin đúng không ạ? 예수님은 저들의 믿음을 보시고 고쳐주셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nhìn vào đức tin của họ và chữa bệnh cho người này ạ. 지붕을 뜯어버렸어요. Họ đã dỡ mái nhà ra 그 지붕을 고치려면요 하루 종일 걸립니다. và để chữa cái mái nhà đó chắc mất nguyên cả ngày ạ. 왜 지붕을 뜯습니까? Tại vì sao họ lại dỡ mái nhà ạ? 예수님께 가면은 Vì nếu đến với Đức Chúa Giêsu ạ 반드시 고쳐진다는 확신이 있었기 thì 때문에 nhất định sẽ được chữa lành. Họ đã có niềm chắc chắn như vậy ạ. 그 믿음 있는 사람이 전도하는 거예요. Những người có đức tin thì truyền giảng ạ. 우리도 믿음 가져야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải đem theo đức tin ạ. 학예 수양에 가면은 Nếu đến với hội tu dưỡng mùa hè ạ, 반드시 구원받을 수 있다. nhất định sẽ nhận được sự cứu rỗi ạ. 누구든지 Bất cứ ai. 이 전도는 성령의 능력이 중요하잖아요. Việc truyền giảng quan trọng là phải có sự giúp đỡ của Đức Thánh Linh 아까 đúng không ạ? 데살로니가전서 1장에 보면은 Giống như Thessalonica nhất đoạn 1 lúc nãy à. 우리 복음이 말로만 너희에게 이른 것이 아니라 Tin lành của chúng ta không phải chỉ giao truyền bằng lời nói 오직 능력과 mà bằng quyền năng, 성령과 Thánh Linh 큰 확신으로 되는 và 것이다. sự xác tín sâu xa. 말로만 되는 게 아니죠. Không phải chỉ bằng lời nói mà được à, 성령이 역사해 주셔야 mà cần phải 되잖아요. có Đức Thánh Linh làm việc à. 예, 마태복음 18장에 보면은 Ở trong Matthew đoạn 18 à, 두 사람이 땅에서 합심하여 무엇이든지 구하면 nếu như mà ở trên đất ạ, chỉ cần có 2-3 người nhóm lại nhân danh ta 합심해서 구하면 mà cầu xin ạ, chỉ cần 하나님이 đồng lòng cầu xin ạ, 더 역사해 주시겠다고 약속하신 thì Đức 거거든요. Trời hứa rằng Ngài sẽ làm việc nhiều hơn à. 예? 합심. Sự đồng lòng. 우리 교회 전체가 영혼을 건지기 위해서 합심하면 Chúng ta, toàn bộ hội thánh chúng ta mà cùng đồng lòng để cứu vớt linh hồn à, 하나님이 더 크게 thì Đức Trời sẽ 역사하시는 건 làm một cách lớn lao hơn nữa à. 당연한 거예요. Là đấy là điều đương nhiên à. 예? 여기 데려와야 돼요. Phải dẫn đến đây à, 그죠? đúng không ạ? 아기 수양회 때 정말 마음이 변할 겁니다. 사람들의 마음이 변화될 겁니다. Trong hội tu dưỡng mùa hè tấm lòng của người ta nhất định sẽ thay đổi à. 또 우리
기존에 있던 우리 성도들도 마찬가지죠. Kể cả đối với những tín hữu của chúng ta cũng vậy à? 우리도 학예 수양회를 기점으로 정말 변화된 그런 삶을 살기를 원해야 됩니다. Chúng ta phải có mong muốn rằng lấy hội tu dưỡng làm dấu mốc để có một cái đời sống thay đổi thực sự à? 정말 하나님 앞에 버릴 것을 버리고 Cái gì cần phải bỏ trước mặt Đức Chúa Trời thì chúng ta hãy bỏ. 취할 것을 취하는 Cái gì cần lấy thì lấy à? 그런 시간이 돼야 됩니다. Mình phải có một cái thời gian như vậy à? 그걸 생각을 해야 돼요. Mình phải nghĩ à? 그러니까 아무 생각 없이 참석하면 Nếu như mà mình tham gia mà không nghĩ gì à? 아무 생각 없이 끝나요. Thì mình sẽ kết thúc một cách không động lại gì à? 그렇죠? Đúng không ạ? 예. 생각해야 돼요. Chúng ta phải nghĩ à? 오늘 나아만 장군의 이야기를 보면서 Ngày hôm nay chúng ta đã vừa nhìn vào câu chuyện của tướng quân Naaman 우리 학예 수양회 때 어떤 마음을 가져야 되는지 và suy nghĩ về việc chúng ta cần phải đem theo tấm lòng như thế nào để đến với hội tu dưỡng mùa hè. 예, 좀 생각해 보았습니다. 다음 주에 이어서 Thầy sẽ 말씀드리겠습니다. chia sẻ tiếp vào tuần sau à? 네, 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 저희에게 너무나 귀한 일을 주님 맡겨주셨습니다. Chúa đã giao phó cho chúng con công việc rất quý báu. 주님 영혼을 귀하게 여기는 마음 저희들에게 주시고 Xin Chúa ban cho chúng con tấm lòng xem trọng quý báu những linh hồn. 또 새로운 영혼들을 많이 붙여주셔서 Xin Chúa cũng gắn thêm cho chúng con nhiều linh hồn nữa. 예, 우리가 하나님 말씀을 잘 전할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể truyền giao lời của Đức Chúa Trời thật tốt. 이 수양회를 준비하는 모든 손길 위에 함께 해주시고 Xin Chúa ở cùng trên mọi đôi bàn tay chuẩn bị cho hội tu dưỡng. 또 이 수양회가 안전하게 잘 진행될 수 있도록 주님 도와주시기 Xin 원합니다. Chúa giúp đỡ để cho hội tu dưỡng có thể diễn ra một cách an toàn và tốt đẹp. 예, 부족한 것 있다면 주님 알려주셔서 우리가 네. 준비할 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ nếu như có điều gì thiếu sót thì xin Chúa cho chúng con biết để chuẩn bị thật tốt. 또 이번에 우리가 더욱 하나 되고 Xin Chúa giúp đỡ cho chúng con lần này được trở nên hiệp nhất. 또 우리 각자의 신앙이 진보되는 그런 시간들 될 수 있도록 도와주시옵소서. Và có thể trở thành thời gian để đức tin của mỗi cá nhân của chúng con có thể được tăng trưởng. 또 주변에 또 더 많은 분들에게 하나님 말씀 전할 수 있도록 도와주시기 Xin Chúa giúp 원합니다. đỡ để cho chúng con có thể truyền giao về Chúa cho nhiều những người xung quanh nữa. 또 오랜 기간 교회를 나오지 못했던 분들 있다면 또 참석할 수 있는 기회를 허락해 주시고 Nếu như có người nào lâu rồi chưa đến hội thánh được, xin nguyện xin Chúa cho người đó cơ hội có thể tham gia 또 구원의 확신을 더해 주시기 원합니다. và thêm cho sự xác tín về sự cứu rỗi. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen.